Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Người phụ nữ nhỏ máu lên một của hồ lô ngọc, bỗng bị hút vào một không gian khác. Quả trên cây không bao giờ hái hết. Một ngụm nước suối ngọt ngào và sảng khoái. Nhưng không biết rằng nước trong không gian là nguồn gốc của sự sống. Không chỉ làm cho chó vàng lớn tăng trí thông minh, ngoài ra còn có tác dụng chữa bệnh cứu người. Đừng nghiệm nghiệm để cho đàn ông sờ hết rồi. Rất nhiều người trong làng đã nhìn thấy. Con trai tôi không thể lấy một người con gái không còn thanh bạch, ảnh hưởng đến tương lai của nó trong quân đội. Cuộc hôn nhân này phải bị hủy bỏ. Lúc đầu là nhà bà liên tục muốn đính hôn. Niệm niệm rơi xuống sông được cứu. Rất nhiều người nhìn thấy rõ ràng. Sao lại không còn trong trắng nữa? Thân thể đều để đàn ông sờ hết rồi. Sao lại thanh bạch nữa? Con trai tôi sắp được thăng chức trong quân đội. Làm sao có thể cưới một người phụ nữ không trong trắng? Nhà họ Đường các người đừng liên tục quấy rầy con trai ta. Đường Niệm Niệm bị tiếng kêu chói tai của phụ nữ đánh thức, đầu choáng váng. Cô đã song sốt sau ngày tận thế. Mặc dù đã thức tỉnh khả năng không gian, nhưng khi thu thập nhu yếu phẩm thì gặp phải bầy thây ma. Sau khi bị rớt Đường Niệm Niệm mới phản ứng lại. Cô đây là xuyên không rồi. Xuyên không vào một cuốn tiểu thuyết niên đại văn mà cô ta đã một người phụ nữ cùng tên cùng họ. Âm thanh, thân thể ban đầu vì rơi xuống sông mà được một tên vô lại ở làng cha mẹ vị hôn phu từ hôn với lý do cô ta không còn thanh bạch. Cô bị ép cưới với một tên vô lại, bị bạo lực gia đình đến chết. Đã xuyên không đến đây rồi. Tại sao tôi phải làm kẻ hy sinh chứ? Số phận của tôi là do tôi định. Nữ phụ lật người làm nữ chính. Chúng tôi chỉ có trở nên xấu xa thôi. Nhà các người vô tình vô nghĩa, tàn nhẫn. Lúc trước nhà các ngươi nhờ đến cả giấy lau mông cũng không mua được, liên tục quấn lấy nhà tôi. Nói hay hơn hát. Hiện giờ, tên Tề Quốc Hoa của nhà họ Tề đã vào quân đội, chỉ là một chút danh tiếng không đáng kể, nên muốn trở mặt không nhận người nữa. Tôi khinh, ngay cả cửa cũng không có. Đường Niệm Niệm đang ở trường, có quan hệ không rõ ràng với bạn học nam, còn nhận đồ của bạn học nam. Ai biết cô ta còn là con gái không? Nhà tôi không thể cưới loại phụ nữ này. Bà tin tất cả những chuyện vớ vẩn này sao? Nhà các ngươi chính là một lũ xấu xa, cố tình tạt nước bẩn lên đầu cháu gái tôi. Quốc Xuân nhà tôi tận mắt nhìn thấy. Quốc Hoa chúng tôi có tài năng, tương lai vô bờ bến, gia đình bà đừng có mà dựa vào chúng tôi. Quốc Xuân mà Tề Vũ nói chính là em gái của Tề Quốc Hoa, cùng lớp với thân chủ, trước khi từ hôn, quan hệ rất tốt. Thường xuyên chị dâu gọi ngắn. Không ngờ sau lưng lại nói xấu thân chủ. Đường Niệm Niệm lạnh mặt, tức giận đi đến giữa hai người. Cô tới chỗ ta làm gì? Cút đi. Bà đừng tức giận quá. Con tưởng cháu gái chưa dứt tình với Tề Quốc Hoa, ngăn cô ấy dạy dỗ mẹ hắn ta. Chờ cháu hỏi một chút. Lý do bác từ hôn là tôi rơi xuống sông và được cứu bởi một người đàn ông, phải không? Đúng vậy, anh trai tôi sắp được thăng chức rồi. Đường Niệm Niệm, cô biết thân biết phận chút gì. Đừng bám lấy anh trai tôi. Anh trai cô không phải là heo, tôi làm gì với anh ta được. Vậy thì nhanh chóng từ hôn đi. Đường Niệm Niệm thân hình lóe lên, đến trước mặt Tề Quốc Xuân. Đón Tề Quốc Xuân rồi đi. Đường Niệm Niệm, cô làm gì vậy? Buông tôi ra. Đường Niệm Niệm tát một cái. Trống rồi, cô buông Quốc Xuân ra. Cô đang làm gì vậy? Đường Niệm không nghe. Đi về phía bờ sông. Bà ơi, chị hai, con đến đây. Cô bé 7 tuổi Đường Cửu Cân nắm lấy cây gậy to bằng cánh tay lao tới. Cô đang nhặt củi trên núi. Nghe nói Tề gia đến gây chuyện, lập tức chạy đến hỗ trợ. Đường Niệm Niệm rất nhanh đã đến bờ sông, quay mặt về phía mọi người. Khuấy miệng cười lạnh kỳ lạ. Sau đó hất tay một cái. Tề Quốc Xuân vẽ một hình laser hoàn hảo trong không khí, ngã xuống giữa sông. Mẹ Tề lo lắng, vội vàng nói với con trai Tề Quốc Hoa, đi cứu em gái con mau. Tề Quốc Hoa trước Đường Đường hung hăng trừng mắt, vừa đi ra bờ sông. Đường Niệm Niệm chạy tới ngăn lại, ở lại đó. Đường Niệm Niệm, cô bị sao thế? Đường Niệm Niệm lạnh lùng rời mắt hắn, nhanh như chớp. Một chân đá vào đáy quần của Tề Quốc Hoa. Chipale. Tề Quốc Hoa đau tới mức cúi xuống, mông cao lên, đổ mồ hôi lạnh. Quốc Hoa, con không sao chứ? Đường Niệm Niệm liếc nhìn đám người. Khóa mục tiêu, đi qua, bắt được một lão già độc thân ngoài 40 tuổi. Cậu đi cứu người. Lão độc thân dùng sức lắc đầu nói không đi. Nếu cứu người thuận lợi thì cô ta làm vợ của anh. Anh đi không? Đường Thiên Thiên vừa nói xong, mắt lão độc thân lập tức sáng lên, chạy nhanh như một con báo. Cứu cô ta đưa ra ngoài, đưa vào bơ. Cô ta sắp chết rồi. Hô hấp nhân tạo cho cô ta đi. Hô hấp nhân tạo. Lão độc thân khiêm tốn xin lời khuyên, miệng đến miệng. Người độc thân giả mắt càng sáng hơn. Hô hấp nhân tạo thật tốt, tôi thích. Bỏ Quốc Hoa ra, người dám đụng vào con bé. Đường Niệm Niệm thiếu kiên nhẫn một cước đá qua. Mẹ Tề bị đá ngã xuống đất. Lão độc thân không chút do dự, hắn cúi đầu, cắn miệng Tề Quốc Xuân. Hu hu, thổi lên mùi trứng tỏi tây của bữa trưa. Trong khe răng còn thêm mấy củ tỏi tây, tất cả đều bị thổi vào miệng Tề Quốc Xuân. Tề Quốc Xuân bị mùi tỏi tây nồng nặc đánh thức. Mở mắt ra và đối mặt với một khuôn mặt già nua, nhăn nheo và có cái gì đó đang gặm miệng cô ta.
Tề Quốc Xuân sợ hãi hét lên một tiếng, đẩy lão già ra đứng lên. Đường Nghiệm Nghiệm, cô lại ném tôi xuống sông. Tôi chiến đấu với cô. Đường Nghiệm Nghiệm nhẹ nhàng một cước liền đá người xuống đất. Theo quy tắc của nhà cô, người phụ nữ rơi xuống sông để người đàn ông cứu, thân thể không còn trong sạch nữa. Tề Quốc Xuân không chỉ để đàn ông sờ, mà còn hôn đàn ông ít nhất 3 phút. Cô ta đã là đôi giày hỏng rồi. Đôi giày hỏng là kẻ hư hỏng. Không ai muốn. Tôi muốn, tôi không ghét. Ha ha, biểu cảm và thái độ cười của lão độc thân. Có thể cưới một cô gái 18 tuổi làm vợ, hắn còn ghét cái gì nữa? Ai bảo anh cứu tôi chết cũng sẽ không lấy anh. Mặt Tề Quốc Xuân trắng bệch vì sợ hãi. Anh trai có thể thăng chức ngay lập tức. Chị dâu tương lai còn nói sẽ giới thiệu cho cô ta làm việc trong thành phố. Sau này cô ta sẽ làm phu nhân cán bộ. Để cho cô cưới lão già độc thân còn không bằng chết đi. Cô đã để tôi hôn rồi. Mọi người đều thấy. Cô đã là người của tôi rồi. Không cưới cũng phải cưới. Ha ha, lão già độc thân rất cứng rắn. Rất nhiều người xem, Tề Quốc Xuân không lấy hắn còn có thể lấy ai. Đôi giày hỏng của nhà họ Tề, người ta cho dù Dung Kiệu 8 người khiêng đến cửa nhà tôi cũng muốn từ hôn. Đường Nghiệm Nghiệm, Quốc Xuân bị cô ném xuống nước. Tại sao cô lại xấu xa như vậy? Vậy làm thế nào tôi rơi xuống nước? Tề Quốc Hoa, anh giải thích đi. Tại sao Dương Hồng Linh lại đẩy tôi? Sắc mặt Tề Quốc Hoa thay đổi lớn, mắt né tránh. Trong tiểu thuyết nói là Dương Hồng Linh không cẩn thận trượt chân, làm nguyên chủ ngã xuống sông. Nhưng Đường Nghiệm Nghiệm lại cảm thấy chuyện không đơn giản như vậy. Tề Quốc Hoa vừa từ hôn liền kết thân với Dương Hồng Linh. Quả nhiên cô thử một chút, Tề Quốc Hoa liền lộ ra khuyết điểm. Dương Hồng Linh là cố ý, Tề Quốc Hoa có thể là chỉ đạo phía sau. Lúc này một cơn tức giận bùng lên trong lòng Đường Nghiệm Nghiệm. Giơ tay liền cho Tề Quốc Hoa một cái tát vương cửu đản. Anh và Dương Hồng Linh ngoại tình, con gái bẫy tôi, đánh trước kẻ vô ơn anh. Đám đông người nhìn liên tục lắc đầu. Quốc Hoa ở lại quân đội 2 năm, sao ngay cả Đường Nghiệm Nghiệm cũng đánh không được? Cháu trai tôi cũng ở trong quân đội, nó có thể đánh chết hổ rồi. Cảm thấy có tội không nghe Đường Nghiệm Nghiệm nói. Tề Quốc Hoa và cô gái tên Dương Hồng Linh đang quen nhau, người đã đính hôn còn ngủ với người phụ nữ khác. Vậy lòng Dương Hồng Linh rất xấu, đẩy Đường Nghiệm rơi xuống sông đổi cho người vô tội. Nhà họ Tề còn thêm dầu vào lửa. Gia đình này thật sự không phải là con người. Cha Tề đến muộn nhìn thấy cảnh này, với khuôn mặt cười, nói chuyện nhẹ nhàng. Nghiệm Nghiệm chắc là hiểu lầm. Tất cả là do cháu tự chủ động trong lúc bối rối. Chú không đồng ý từ hôn, rơi xuống sông được cứu. Loại chuyện nhỏ này không liên quan gì đến sự trong sạch. Dì của cháu cũng hồ đồ rồi, đừng tranh cãi với bà ấy nữa. Bây giờ tôi muốn từ hôn. Nam nữ nhà các người ai cũng xấu xa, người thanh bạch như tôi không dám gả đến. Từ hôn đi. Với việc hủy hôn như thế, ngay cả chó người ta cũng không thèm cưới. Bà ơi, đừng xúc phạm chó, tận thế chịu khổ 3 năm. Đường Nghiệm Nghiệm không tin ai cả, chỉ tin tưởng con chó lớn màu vàng trăm tuổi của mình. Theo ý kiến của nó, trái tim con người không thể đoán sự trung thành của chó mạnh hơn người nhiều. Hôn nhân phải hủy, tiền cũng phải trả. 2 năm trước anh bị gãy chân, mượn nhà tôi 50 tệ để chữa chân. Chân tốt rồi, tiền chưa trả 1 năm trước. Con gái của anh, Tề Quốc Tú, bị chảy mượn nhà tôi 50 tệ. Trẻ con có thể đi bộ rồi, tiền vẫn chưa được trả, tổng cộng 100 tệ. Và một chiếc khăn gạc đỏ cho Tề Quốc Xuân, 11 vở bài tập, một cây bút chì, 2 miếng cao su, một cây bút, một đôi giày giải phóng. Đã sử dụng hết rồi, tính thành tiền mặt đi. Bà, bao nhiêu tiền? Đường Nghiệm Nghiệm quay đầu hỏi. Bà Đường không biết chữ, tính toán lại rất nhanh. Chiếc khăn gạc 2 đồng 6 xu, sách bài tập 3 xu một quyển, 11 quyển 3 đồng 3. Bút chì 5 xu, cao su 2 xu một khối, 2 khối 4 xu. Bút máy một cái 5 đồng. Dây giải phóng 4 đồng 5 một đôi, tổng cộng 9 đồng và 2 xu. Con bé ngốc này, đưa họ nhiều đồ tốt như vậy. Nhưng thứ đó đều là cô đưa cho tôi, đồ tặng lại phải trả lại. Đường Nghiệm Nghiệm, nếu không biết xấu hổ, gia đình cô tìm đến nhà để đính hôn, bây giờ lại từ hôn với sự xấu hổ về nhà anh không làm người nữa. Tôi muốn lấy lại đồ của mình thì sao? Đưa tiền đi. Tổng cộng 109 tệ lẻ 2 xu. Trả hết trong vòng 3 ngày, nếu không tôi sẽ đến quân đội Tề Quốc Hoa đòi nợ. Đường Nghiệm Nghiệm lạnh lùng nói xong, quay lại và bỏ đi. Di Đường, đây là còn có thương lượng, tôi không ủng hộ việc từ hôn. Thương lượng cái gì chứ? Bà Đường thúc giục tiền, dẫn Đường Cửu Cân cao ngạo rời đi. Ngày mai tôi sẽ nhờ người đến cầu hôn. Người đẹp, mai em đợi tôi ở nhà. Ha ha, lão độc thân vui vẻ chạy về nhà. Giờ thì sao? Đường Nghiệm Nghiệm cái đồ không biết xấu hổ kia thật phiền phức. Thật sự trả lại tiền cho cô ta 109 tệ, tôi tiết kiệm đến bây giờ mới có 150. Sau khi trả lại tiền, trong nhà sẽ rỗng thôi. Ông Tề mặt tối sầm lại, tiền chắc chắn không thể trả lại. Hắn nhanh chóng nghĩ ra cách cười nói với Quốc Tú. Để Dương Bảo căn cứu Đường Nghiệm Nghiệm nhanh một chút, đến nhà Đường hỏi hôn. Tĩnh Lam giờ sao? Đường Nghiệm Nghiệm là tôi đẩy cô ta, người nhà họ Đường chắc chắn sẽ không bỏ qua cho tôi. Dương Hồng Linh và Liễu Tĩnh Lam thức cả đêm. Hôm qua Đường Nghiệm Nghiệm đánh nhau với nhà họ Tề, họ đã nghe hết. Giới trẻ cũng biết Dương Hồng Linh và vị hôn phu của Đường Nghiệm Nghiệm đang hẹn hò, còn cố ý làm Đường Nghiệm Nghiệm rơi xuống sông. Họ không ngờ Dương Hồng Linh lại là người như vậy.
Lúc đó, bạn phải nói là do vô tình va phải. Tuyệt đối không thể thừa nhận là cố ý. Liều Tĩnh Lam sờ của hồ lô ngọc treo trên ngực, một dòng nước ấm từ lòng bàn tay đổ vào cơ thể. Sau khi mang theo hồ lô ngọc, da cô ta càng ngày càng trắng. Mỗi ngày soi gương, tôi có thể cảm thấy cô ấy ngày càng xinh đẹp. Đường Nghiệm Nghiệm đột nhiên lao vào, Dương Hồng Linh sắc mặt thay đổi lớn. Cô ta ra hiệu cho người chạy, bị Liều Tĩnh Lam chặn lại. Lúc này mà bỏ chạy thì chẳng khác gì là có tật giật mình. Đồ ngốc này đúng là không có đầu óc. Đường Nghiệm Nghiệm, cô đã khỏe hơn chưa? Tôi vừa nói với chị họ lát nữa sẽ đến thăm cô. Để xem tôi đã chết đuối chưa à? Hôm qua là chị họ tôi. Cô ấy vô tình đụng phải cô, thậm chí còn không nói xin lỗi. Tôi đã nói với chị ấy rồi. Em họ Liễu Tĩnh Lam cười giải thích. Lại nhìn Dương Hồng Linh lạnh lùng, xin lỗi. Tôi không cố ý, chân tôi bị trượt. Nói xong Đường Nghiệm Nghiệm một cước đá về phía Dương Hồng Linh. Chân tôi cũng trượt rồi, xin lỗi. Loại rác rưởi đó của Tề Quốc Hoa tôi sớm đã không muốn nữa rồi. Nhưng cho dù là rác rưởi tôi không muốn, cũng không được phản bội, dám nén lút sau lưng tôi. Đặt một chiếc mũ màu xanh lá cây trên đầu của tôi. Dương Hồng Linh, cô có mấy cái răng to không chịu được tôi đánh. Dương Hồng Linh và vị hôn phu của tôi làm chuyện xấu. Nếu cô muốn bảo vệ đôi giày bị hỏng này, cùng nhau lên đi. Đường Nghiệm lạnh lùng hỏi. Một là đánh, 10 cái cũng là đánh. Cô ấy không sao, từ tận thế trở về, cô ấy có sức mạnh vô tận. Chúng tôi không quen với họ. Những thanh niên có học thức khác đều tránh phiền phức. Ngoại trừ Hà Quốc Khánh, hắn lạnh lùng nhìn chằm chằm Đường Nghiệm Nghiệm rồi chạy ra ngoài. Tìm đại đội trưởng, không tốt rồi. Đường Nghiệm Nghiệm đánh người rồi, ngài đi xem đi. Đại đội trưởng họ Đường, là họ hàng của ông nội Đường Nghiệm Nghiệm. Nghe thấy tình huống này, mau gọi bà Đường cùng đi ngăn lại. Tôi không làm chuyện gì xấu. Còn dám ngụy biện. Tề Quốc Hoa đều thừa nhận hai người là gian phụ. Nghiệm Nghiệm, dừng lại đi. Trí thức trẻ là những người được nhà nước cử đến để hỗ trợ xây dựng nông thôn. Không được thô lỗ. Bác ba, Dương Hồng Linh và Tề Quốc Hoa là kẻ xấu. Hôm qua còn cố ý đẩy cháu rơi xuống sông. Lại gọi tên vô lại tới hủy hoại sự trong trắng của cháu. Ở dưới sông thì động tay động chân với cháu. May mà lực cháu mạnh, không để bọn vô lại này thành công. Nhưng cháu không thể tin được. Cháu là cháu gái của Đường Kinh Sơn. Ông cháu chưa bao giờ mềm lòng khi đánh người Nhật. Nếu cháu không có can đảm để dạy cho những người xấu tính này, sau này làm sao có mặt mũi đi gặp ông nội. Người ngoài sẽ nghĩ gì về làng chúng ta? Con tưởng người nhà Đường thôn không có gan. Đội trưởng Đường, cháu không có. Đường Nghiệm Nghiệm cô ta vu khống cháu. Đường Nghiệm Nghiệm vung tay tát một cái. Dương Hồng Linh suýt ngất xỉu, sắc mặt Liễu Tĩnh Lam thay đổi. Sự tàn nhẫn của Đường Nghiệm Nghiệm vượt quá suy nghĩ của cô ta. Đại đội trưởng, tôi và chị họ đều tình nguyện đến hỗ trợ xây dung cho làng Đường. Chẳng lẽ bác đứng nhìn Đường Nghiệm Nghiệm bắt nạt chúng tôi? Cô ta sắp đánh chết người rồi. Cũng không quan tâm sao? Nhà nước yêu cầu các cô hỗ trợ xây dựng nông thôn, không phải để các cô làm kẻ xấu. Không phải để các cô đến đây trộm đồ. Một trong hai chị em đã lấy trộm đồ của tôi. Trộm một tên rác rưởi tôi không muốn. Nhà các ngươi là có truyền thống trộm đồ sao? Ai lấy trộm đồ của cô? Đường Nghiệm Nghiệm, đừng ngậm máu phun người. Không trộm đồ của tôi. Quả bầu này từ đâu ra vậy? Đường Nghiệm Nghiệm chỉ vào Liễu Tĩnh Lam. Trên cổ treo một quả hồ lô ngọc. Tại sao quả hồ lô của cháu lại treo trên người cô ta? Không biết xấu hổ. Cô đến đây để làm một thanh niên có học thức hay một tên trộm? Chị gái thì không biết xấu hổ, em gái thì trộm cắp. Nhà các ngươi là ổ trộm. Bà Đường nhìn liền nhận ra quả hồ lô ngọc này là cha mẹ Đường Nghiệm Nghiệm đích thân giao vào tay cô. Còn có 1.000 tệ và 500 cân phiếu thực phẩm quốc gia. Năm đó dựa vào số tiền này và phiếu thực phẩm, nhà Hốt Vinh vượt qua nạn đói. Cái này ngọc hồ lô này Đường Nghiệm Nghiệm từ nhỏ đã mang theo. Nhưng 2 năm qua cô gái này lại nói rằng chúng ta nên sống giản dị. Lấy đi của hồ lô ngọc. Con bé không để ý, cứ để tên trộm vô liêm sỉ này lấy trộm. Bối rối hoảng loạn Liễu Tĩnh Lam đầu óc nhanh chóng hoạt động. Không đợi cô ta nói, một giọng nói khác nói trước. Là quà sinh nhật tôi tặng đồng chí Liễu. Của bầu ngọc này là của tổ tiên nhà tôi. Người nói chuyện là Hà Quốc Khánh. Hắn không nỡ nhìn thấy người yêu bị làm khó. Lấy của hồ lô ngọc xuống. Hắn cảm thấy chỉ là một của hồ lô ngọc cực kỳ bình thường mà thôi. Mà một bên là chị gái Đường Ngũ Kim ngốc nghếch Đường Nghiệm Nghiệm buồn bã khóc lên. Cô ta luôn theo đuổi Hà Quốc Khánh. Của hồ lô ngọc này chính là cô ta trộm tặng cho Hà Quốc Khánh. Không ngờ Hà Quốc Khánh lại đưa cho Liễu Tĩnh Lam. Tổ tiên của anh tên là gì? Nếu anh họ Hà, tại sao trên cổ hồ lô ngọc tổ tiên khắc họ nhà tôi? Đường Nghiệm Nghiệm một tay kéo của bầu ngọc trên cổ Liễu Tĩnh Lam xuống, phía dưới khắc một chữ họ Đường. Đại đội trưởng cầm lấy. Quả nhiên nhìn thấy, ông ta lập tức nghiêm mặt. Trong làng không được phép có trộm, kẻ trộm phải bị trừng phạt nghiêm khắc. Xem tôi nói sai rồi. Vâng, là Đường Ngũ Kim tặng tôi. Thật sự là cô ta tặng cho tôi. Hà Quốc Khánh tràn đầy hy vọng nhìn Đường Ngũ Kim, nhưng lại nhận được sự lạnh lùng. Đường Ngũ Kim sợ nhất chính là bà nội. Cô ta không dám thừa nhận trước mặt bà nội, sẽ bị bà nội đánh chết. Đường Ngũ Kim, tại sao cô không nói rõ ràng là cô tặng cho tôi? Tôi không trộm. Cô có còn muốn tôi cưới cô không? Đường Ngũ Kim chết động mở miệng. Cô ta rất thích Hà Quốc Khánh, nhẹ nhàng và đẹp trai, nhìn là biết người có văn hóa, tốt hơn nhiều so với những người khác trong làng. Có thể thấy bà Đường còn hung hăng trừng mắt cảnh cáo. Miệng Đường Ngũ Kim lại ngầm lại, đồ ăn trộm vô liêm sỉ. Muốn cưới cháu gái tôi, cháu còn có mặt mũi hơn người. Đừng làm nhục chó, thói quen so sánh chó thật không tốt, phải thay đổi, cháu còn tốt hơn các người.
Không phải trộm thì là mắng. Các chị em nhà các người đều xuất thân từ bãi lầy Trường Tam, còn có con các cậu. Đồ vô dụng, việc nhẹ không làm, việc nặng không gánh. Sao lại có mặt mũi cười cháu gái tôi, lợn này sinh 18 con cũng không lấy cậu. Đi làm thôi, đừng đứng đây nữa. Nhanh lên. Bác ba Dương Hồng Linh cố ý đẩy cháu rơi xuống sông, làm cháu bị sốt tới suýt chết. Bây giờ toàn thân còn yếu, đau đầu. Cô ta phải bồi thường sâu sâu 100 tệ tiền thuốc và chi phí y tế. Tôi không cố ý để cô. Cô cố ý. Niệm Niệm nhà tôi sốt đến 50 độ. Suýt nữa thì chết. Nhìn mặt nó kia, giống như hắc bạch vô thường. Tất cả là do cô, con dâu từ Kim Phượng theo sát. Trả lại tiền, bạn là đồ xấu xa không cần mặt mũi. Đem 100 tệ đây. Dương Hồng Linh chịu thua trước sự uy hiếp của hai mẹ chồng và con dâu. Sẽ đưa tiền. Tĩnh Lam, em giúp chị đưa cho họ trước. Liều Tĩnh Lam bật khóc. Của Hồ Lô Ngọc Bích không còn nữa. Cô ta cảm thấy đau lòng còn hơn. Bị cắt mất một miếng thịt lớn. Tên ngốc này muốn hẳn lấy 100 tệ. Tổng cộng trên người cô chỉ có 500 đồng. Ngọc Hồ Lô có thể làm cho người ta càng ngày càng đẹp. Đường Niệm Niệm vốn rất đẹp. Có của Hồ Lô Ngọc Bích như hổ thêm cánh. Chu Tư Nhân sẽ đến vào nửa cuối năm nay. Có lẽ sẽ lại yêu món hời này. Của Hồ Lô Ngọc này tuyệt đối không thể trong tay Đường Niệm Niệm. Liều Tĩnh Lam lấy ra 100 tệ. Bà Đường tiến lên lấy. Đường Niệm Niệm còn vui hơn. 10 tờ tiền bỏ vào túi. Nói với bà Đường về nhà rồi đưa cho bà. Bác ba, Hà Quốc Khánh trộm đồ, hành sau xấu, không thể để anh ta ở lại làng nữa. Màu máu trên mặt Hà Quốc Khánh biến mất, chân mềm xuống, quỳ trên mặt đất cầu xin lòng thương xót. Tôi nhất thời hồ đồ, sau này chắc chắn sẽ không tái phạm nữa. Xin hãy cho tôi một cơ hội, làm ơn. Giang Sơn dễ thay đổi, bản chất khó thay đổi. Bác ba, vài ngày có thể thay đổi được bản chất con người không? Tất nhiên là không thay đổi được. Đừng bao giờ tin lời nói dối của một tên trộm. Anh ta chỉ không muốn ngồi tù. Niệm nha đầu nói đúng. Mắt chuột lông mày xương, tên trộm này chắc chắn không phải đồ tốt. Tiểu Tam nhanh chóng đưa cái tên trộm này đi. Ông Tứ đi tới nói với đại đội trưởng. Đại đội trưởng một tiếng không dám nói, gọi người đến đưa Hà Quốc Khánh. Tôi sẽ gửi anh ta đến trang trại để cải tạo. Tôi không trộm. Đường Ngũ Kim. Nói đi. Đường Ngũ Kim không dám làm gì, bị Từ Kim Phượng gọi về nhà. Đường Niệm Niệm theo bà Đường về nhà. Con gặp cái kia Hà Quốc Khánh có gì tốt? Thậm chí không thể chọn phần, đến phần cũng không gánh nổi, ngay cả con gái cũng không bằng. Ngươi cười hẳn uống gió Tây Bắc mà sống. Huống chi cái này Hà Quốc Khánh đều không coi được. Con không thấy anh ta mỗi ngày đều chú ý đến Liễu Tĩnh Lam đâu. Con có não trong đầu không? Con trộm đồ của em gái con để tặng hắn. Ta đánh chết con. Từ Kim Phượng càng mắng càng nổi giận. Đường Cửu Cân lặng lẽ đưa cho cây vừa to vừa dài. Nó vừa lấy từ bên ngoài. Mẹ dùng cái này cho con. Cửu Cân không thích chị gái. Chị gái luôn đưa đồ đạc trong nhà cho Hà Quốc Khánh. Từ Kim Phượng tức giận cướp củi. Mẹ, con sai rồi, đừng đánh nữa. Con chưa ăn à? Trộm đồ trong nhà đem tặng cho trai. Cô là đồ rẻ tiền. Thay vì để cô sau này làm mất mặt người nhà Đường, sao không dắt cô ngay bây giờ? Bà Đường ghét nhất là người nuôi ong tay áo. Cái này với cháu gái vừa yêu vừa ghét. Bây giờ còn phạm phải ranh giới của bà. Phải dạy dỗ nghiêm khắc. Nếu không nhớ lâu, cái đồ ăn trộm rẻ tiền này đều là do cô sinh ra. Nhìn người ta kết hôn, năm nay sẽ gả đi. Con không gả, mẹ. Con không muốn lấy người nông thôn. Cô là một cô gái nông thôn. Con muốn lên trời. Cô thành thật lắng nghe sự sắp xếp. Bà đây chọn cho cô một người chồng tốt còn không chịu án phận. Bà đây gả cô vào núi. Đã là tốt cho cô rồi. Phải để đàn ông trên núi chị. Con không lấy. Con không lấy chồng. Đường Ngũ Kim khóc lóc cầu xin. Cô ta muốn cưới Hà Quốc Khánh. Cô ta không muốn lấy người nông thôn dã man. Ba, chị bây giờ bị mê hoặc bởi Hà Quốc Khánh. Hôm nay có thể trộm ngọc hồ lô của con, ngày mai có thể trộm lương thực của nhà. Phải tìm một người anh rể giỏi, nếu không quản được chị gái. Chị gái luôn lấy thức ăn ở nhà cho Hà Quốc Khánh ăn. Con trộm bánh quy của con và chị ba. Đường Cửu Cân lớn tiếng tố cáo. Những cái bánh quy đó là chú con mang từ thành phố. 4 chị em họ có phần như nhau. Chị gái đã đánh cắp cô và chị ba. Tất cả tặng cho Hà Quốc Khánh rồi. Bà Đường mặt tĩnh như nước. Niệm Niệm nói đúng, phải tìm một người đàn ông tốt. Nếu không thể dạy được tên ngốc này. Hai nhà kết hôn thì không phải là thân, mà là buồn. Mẹ ơi, Cửu Cân có thể kiếm được 8 công việc một ngày. Kiếm được 8 công việc, mất mặt tổ tiên đời thứ 18 nhà Đường. 10 công việc chỉ có 72 xu, cho bà 60 tệ. Đường Niệm Niệm lấy từ trong túi ra từ chỗ Dương Hồng Linh. 6 tấm đại đoàn kết cước được đưa qua. Đồ con cái ngu ngốc, để lại 40 đồng để làm gì? Ba, con muốn mua tài liệu học tập. Nếu thi tuyển dụng trong thành phố thì sao? Con phải chuẩn bị sẵn sàng. Tài liệu học tập ở đâu 40 tệ? 10 tệ là đủ rồi. Ba còn có thêm 109 đồng nữa. Ha ha ha, Đường Niệm chỉ nói một câu. Thành công khiến bà già buông tay. Đừng tiêu tiền linh tinh, nhìn vào chị gái của con. Cửu Cân đi ăn thôi. Bà Đường sắp xếp xong rồi đi làm với Từ Kim Phượng. Đường Niệm Niệm từ nhỏ chưa từng làm việc, bởi vì Đường Thanh Sơn nói Đường Niệm Niệm từ nhỏ chăm sóc nuôi dưỡng ở nhà, nhận nhiều tiền và phiếu thực phẩm như vậy từ cha mẹ. Bà phải chăm sóc bọn trẻ thật tốt. Cửu Cân đưa tay.
Đường Nghiệm Nghiệm có thêm một miếng kẹo trái cây trong tay, đặt vào bàn tay nhỏ bé của Cửu Chị Hai lấy kẹo ở đâu? Chú Hai tặng. Đường Nghiệm Nghiệm tùy tiện nghĩ ra một lý do. Chú thứ Hai Đường Mãn Doanh làm công nhân tạm thời tại nhà máy lương mỗi tháng 18,5 tệ. Dì thứ Hai làm công nhân tạm thời ở nhà máy lương 15 tệ. Cô bé không nghĩ nhiều. Ngân Đường vui vẻ lên núi kiểm tra của ốc chó. Đường Nghiệm Nghiệm về phòng, lấy ra của hồ lô ngọc kia, cắn ngón tay, máu nhỏ giọt lên, ngay lập tức ngất xỉu. Sau khi hắn tỉnh lại, của hồ lô ngọc trên tay đã biến mất. Ý nghĩ về không gian, cô biến mất khỏi nhà. Đường Nghiệm Nghiệm rất bình tĩnh nhìn môi trường xung quanh, không gian rộng. Ngoài ra còn có một ngụm linh tuyền. Không gian ban đầu của cô và không gian hồ lô ngọc hợp nhất. Đường Nghiệm Nghiệm uống một ngụm nước suối, trong thân thể tràn ngập một dòng nước ấm, làm cho người ta lười biếng. Đường Nghiệm Nghiệm từ trong không gian đi ra, cảm thấy làn da của mình trắng hơn. Cảm giác này, mình cũng muốn tự mình chạm vào. Đàn ông không thể không phát điên. Chị đẹp quá. Ha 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 ha. Chị Hai, cứu mạng, tiếng kêu thảm thiết của Cửu Cân. Đường Nghiệm Nghiệm mới đến cổng viện, cô bé khóc. Trốn sau lưng cô. Chị Hai, con chó lớn đó muốn ăn thịt em. 100 tuổi, Đường Nghiệm Nghiệm kêu con chó nhìn chằm chằm vào cô ta. Sau một lúc, con chó chửi thề và sủa lên. Cô Chớt không có lương tâm ở đâu vậy? Làm hại lão từ khắp núi khắp nơi tìm người, đánh nhau với mấy con lợn ngu ngốc. Tôi đã không ăn trong 2 ngày. Tôi chết đói rồi. Cô là đồ tim đen. Đường Nghiệm Nghiệm và 100 tuổi có thể giao tiếp không rào cản. Nghe hiểu anh chàng này. Cô nhào tới ôm lấy 100 tuổi, vừa khóc vừa cười. Đừng khóc, lão tử đến núi cút đi. Nước mũi đều dính vào người tôi rồi. Cơ Cân, đây là 100 tuổi, sau này các em cùng nhau chơi. Đó là em gái tôi. Cửu Cân, đừng bắt nạt anh ta. Sau đó, Đường Nghiệm Nghiệm lấy ra mấy lon từ không gian cho 100 tuổi. Sau khi ăn uống, hai người đi theo 100 tuổi lên núi. Có 100 tuổi giúp đỡ, nhanh chóng bắt được 2 con thỏ. Một cái vào không gian, một cái khác ăn xong rồi. Chị Hai giỏi quá. Chị ơi, thỏ đã nướng hết chưa? Chị ơi, em có thể ăn một chân không? Im miệng, lông thỏ cũng không được ăn. Về nhà. Đường Nghiệm Nghiệm thành thạo bắt đầu xử lý thỏ, nội tạng cũng không ném. Thịt thỏ xào với bắp cải muối chắc chắn sẽ ngon. Cửu Cân nhỏ giọng nhắc nhở chị thứ Hai. Thịt nấu hết rồi, bà nội sẽ mắng. Bà Đường sống rất cẩn thận. Một con cá chỉ còn một đuôi cá, con phải ăn 3 bữa nữa. Ăn xong lại lên núi bắt, chị sẽ cho em một chân. Thịt thỏ ôm xong rồi, cả nhà cũng đi làm về rồi. Cả nhà ngồi cùng nhau. Ba, chị Hai đánh thỏ trên núi. Thịt thỏ ôm làm rất thơm. Con bé này, nấu một bữa ăn dùng nhiều như vậy, gạo này có thể nấu ít nhất 5 bữa. Bạn học của con có liên hệ trong thành phố. Gạo 1 xu 8 một cân. 1 xu 8 một cân. Thật à? Bà Đường không tin. Gạo ăn đen đều phải 2 xu rưỡi một cân. Nếu thực sự có 1 xu 8 cân gạo, chắc chắn sẽ mua. Thật đấy, ngày mai con sẽ vào thành phố mua gạo. Con chó nào đây? Mọi người không đủ ăn, cô còn nuôi chó. Thỏ là 100 tuổi bắt, sau này muốn ăn thịt còn có, ngồi ở trên. Chó là chó. Ăn ngon quá, mạng không dài đâu. 100 tuổi là anh em căn. Con không vui khi bà nói vậy. Đôi mắt lạnh lùng của Đường Nghiệm tại bữa tiệc của Đường lão, trái tim đột nhiên run rẩy. Con bé này bị sốt hay sao lại dữ dội hơn? Đầu óc còn chút không bình thường lắm. Làm bạn với một con chó như thế nào? Quên đi. Dù sao thì số tiền mà nó đưa cho bố mẹ vẫn chưa tiêu hết. Muốn nuôi chó thì nuôi. Tôi đến đây. Đường Nghiệm Nghiệm, cô là người trong mộng của tôi. Không lấy tôi còn lấy ai nữa? Chỉ là tên vô lại bản địa thôi. Cũng là tên bạo lực gia đình rất chất nguyên chủ. Anh ta nhận được chỉ thị của gia đình, chạy đến cầu hôn rồi. Đồ không biết sống chết. Nếu vội vàng tìm cái chết, vậy tôi sẽ giúp tên cặn bã này. Lại đến nhà bà xì hơi nữa. Lão nương chém chết người. Tôi đã cứu cháu gái của bà. Nhà bà trả ơn cứu mạng như vậy. Ân cứu mạng. Nhà họ Đường các người sẽ không vô ơn phải không? Dương Bảo Căn được lời khuyên của Tề gia, biết mặt nặng nhất của người Đường thôn, bám lấy ân cứu mạng. Là cứu mạng, hay là ngươi và Tề Quốc Hoa thông đồng hãm hại ta? Dương Bảo Căn nhìn chằm chằm Đường Nghiệm Nghiệm. Nhi đến người đẹp như vậy, sắp thành vợ hắn rồi. Trong lòng vui vẻ nở hoa. Tề Quốc Hoa thông đồng với anh, khiến tôi rơi xuống sông, anh ở bên cạnh canh gác. Khi tôi rơi xuống sông, anh sẽ xuống cứu người. Còn cố tình động tay động chân muốn hủy đi sự trong trắng của tôi. Hôm qua tôi đã dạy anh một bài học, anh vẫn chưa học được bài học. Anh lớn như vậy mà giống như một người không biết việc gì. Hôm nay tôi dạy anh làm người. Đừng đánh nữa, là Tề gia bảo tôi làm. Tôi không cười nữa, đừng đánh nữa. Hổ cái đẹp đến đâu cũng là hổ. Tôi không thể cưới được nữa. Đường Nghiệm Nghiệm vừa ăn cơm xong, mạnh như bò. Dương Bảo Căn loại này vô lại căn bản không chịu nổi đòn. Không mất nhiều thời gian để làm điều hắn khai. Lại là bà già nhà Tề làm. Tìm họ tính sổ đi. Bà Đường tức giận. Nhà họ Tề tàn nhẫn quá. Chỉ là một người họ hàng đi nước ngoài chơi cái gì uy phong. Con đi với bà. Đường Nghiệm Nghiệm kéo Dương Bảo Căn như xác chết. Tìm Tề gia. Cả nhà Tề Quốc Hoa đều đang chờ tin vui của Dương Bảo Căn. Ước gì hôm nay Dương Bảo Căn cưới Đường Nghiệm Nghiệm. Vào cửa. Quốc Hoa cứu tôi.
Các người không nói cô ta là hổ cái à? Các người không nói, tôi không thể đồng ý. Được rồi, gia đình các người tim đều đen rồi. Lúc đầu nếu không có nhà tôi vay tiền, chân chó của anh đã tàn tật từ lâu rồi. Còn có Tề Quốc Tú sớm chết rồi. Đây là cách anh trả ơn. Thú vật còn biết báo ơn. Các ngươi còn không bằng súc sinh. Chỉ có loại súc sinh như ngươi còn có thể làm như vậy. Ra chiến trường chắc chắn sẽ là kẻ phản bội, súng bắn vào người của mình. Bà đây muốn đi hỏi lãnh đạo của anh. Bà Đường đi đến trước mặt Tề Quốc Hoa, vốn muốn tát hắn, nhưng độ cao không đủ, chỉ có thể buông tay. Đột nhiên một cái ghế đầu chuyển tới, bên cạnh bế bà lên. Bà Đường lập tức vung nắm đấm lên, đánh mạnh vào mặt Tề Quốc Hoa. Bà hai. Dương Bảo Căn nói nhảm, tôi không làm chuyện này. Tình cảm của tôi và Niệm Niệm luôn rất tốt, tôi sẽ không từ hôn. Loại người độc ác như các người còn muốn cưới nhà tôi, là mơ đi. Anh ta muốn dùng cái này để trả lại 109 tệ 2 phần tiền nợ. Hắn chỉ là Dương Bảo Căn và Dương Hồng Linh, hại còn suýt chết đuối. Bây giờ con chóng mặt, cơm cũng không ăn được. Yêu cầu anh ta bồi thường 100 tệ để mua đồ dinh dưỡng cho tôi. Ha ha ha, Đường Niệm Niệm như sư tử mở miệng lớn, làm người mẹ đang nằm trên giường tức giận, chạy ra mắng cô gái. Con muốn 100 tệ phí đồ dinh dưỡng, ngươi muốn ăn lên trời sao? Tìm tiền đến tận nhà ta rồi, mơ đi. Hung không bồi thường phí đồ dinh dưỡng, tôi sẽ mua vé đi vào quân đội ngay bây giờ. Hãy để lãnh đạo của Tề Quốc Hoa nói, con đi gọi bác ba mở thư giới thiệu. Tề Quốc Hoa nghe thấy, khoảnh khắc hoảng sợ, cắn răng nói tôi thật sự không hại cô. Tiền này tôi đồng ý đưa cho cô đi mua đồ ăn ngon. Tuyệt đối không thể để Đường Niệm Niệm đi quân đội gây chuyện. Bây giờ là thời điểm quan trọng của vấn đề, không thể chênh lệch một chút. Con quỷ này dám chơi tôi, sớm muộn gì cũng phải nhổ ra. Mau lấy tiền đi. Tổng cộng là 209 tệ. Tề Quốc Hoa bất đắc dĩ lấy ra tiền. 209 tệ 2 xu đều ở đây. Sau này hai nhà chúng ta không liên quan. Tề Quốc Hoa, chúc cậu một tương lai tươi sáng trong quân đội. Tề Quốc Hoa nghe được 4 chữ tương lai tươi sáng, tim đập thình thịch, lạnh ở sống lưng. Tôi không hại cô. Cô hiểu lầm rồi, yên tâm, tôi không đi vào quân đội, chúng ta hết thù rồi. Hừ, Tề Quốc Hoa, cho dù không đi vào quân đội, tôi cũng có thể hủy hoại tương lai của anh. Tề Quốc Hoa cười mỉm. Đường Niệm Niệm đã hứa trước mặt cả làng, chắc là sẽ không đi vào quân đội gây rắc rối. Không còn việc gì, sao vẫn chưa đi làm? Đại đội trưởng, giọng nói bình thường của Hồng Trung vang lên. Hắn nhìn sâu vào cô gái này, rơi xuống nước phát sốt, đầu óc không bình thường. Đứa con gái ngu ngốc này giống như bị quỷ ám vậy, nhất định phải cưới một thanh niên nghèo bụi bặm không tốt, nói những lời tốt đẹp đều không có tác dụng. Nếu không cũng đem cô gái chết tiệt này xuống sông ngâm một chút, xem có thể bỏ hết phân trong đầu không. Dân làng phân tán, tôi đã nói về trò hề này trên đường đi, hôm qua còn đang nói Đường Niệm không thanh bạch, thật sự không xứng đáng với Tề Quốc Hoa. Hiện tại đều đang nói Tề Quốc Hoa còn ác độc hơn Trần Thế Châu. Trần Thế Châu chỉ làm chuyện xấu, Tề Quốc Hoa này là muốn mạng của Đường Niệm Niệm. Tôi đã nói rồi, loại họ ngoài này người không tốt, không biết gốc rễ, ai biết tổ tiên làm gì. May mà con gái chưa lấy chồng, nghĩ đến tiểu nhân như Quốc Hoa coi như không được rồi. Cho dù có được thăng quân đội cũng không phải là đối thủ xứng tầm. Ban lãnh đạo không tốt, sao không nhìn ra bộ mặt thật của Tề Quốc Hoa? Người nhà nó sắc mặt còn xấu hơn cả ăn phân, mất tiền và mất mặt. Lần này lỗ lớn rồi. Quốc Hoa, con đi xem Dương Hồng Linh đi, lấy ít trứng đi. Ông Tề mặt đen có ý tưởng. Đường Niệm Niệm, chuyện đó đã hết rồi. Dương Hồng Linh phải nắm chắc trong tay. Gia đình họ 8 thế hệ bán mặt cho đất, đến thế hệ của hắn thật không dễ dàng có được sự cải thiện, không bao giờ được thua lỗ. Trong nhà không có nhiều trứng phải không? Cúc xuân sốt tôi còn không cho ăn. Đồ ngốc không nỡ để con cái bắt được sói. Con dâu trừng mắt, cảm thấy sợ hãi, cúi mặt lại thì thầm. Vậy Dương Hồng Linh trông không đẹp, mặt to hơn chậu, mông nhỏ hơn chậu, còn thấp, không có chỗ nào làm hài lòng con trai cao lớn của tôi. Vẫn là lính, tiền đồ vô hạn, tôi không thể chọn ra ai giỏi hơn con trai chúng ta. Dương Hồng Linh có thể lấy con trai tôi, đó thật sự là một cành cây cao, không ngại ăn trứng của chúng ta. Người ta có quan hệ, có thể làm cho con trai chúng ta đồ ngốc thiển cận. Ngoại hình không có thì sao, miễn là có thể để con trai chúng ta cho làm dù lâm mật ớt thành quỷ cũng không sao. Tắt đèn đều giống nhau. Bây giờ còn chưa đề cập, tại sao phải ăn trứng gà? Chờ đề cập đến làm thì không được lên trời nữa. Mẹ, con cũng muốn ăn trứng, tôi còn muốn ăn nữa. Bệnh xong thì đi làm đi, đã nằm nửa ngày rồi. Biết rồi, bà Tề miễn cưỡng đồng ý. Hai vợ chồng mang đồ đi đến cửa viện. Vừa đụng phải người ta, chúc mừng. Đường Lão Lục, tôi đến để cầu hôn. Bà này là bà mối nổi tiếng trong làng. Đường Lão Lục chính là lão độc thân đã cứu Tề Quốc Xuân, phải mất một khoản tiền khổng lồ 3 tệ để thuê một người mai mối. Lão Lục không còn nhỏ nữa, muốn làm việc nhanh nhất có thể. Xã hội mới mỗi ngày đều là ngày tốt lành, tháng này lúc nào cũng có thể làm rượu mừng. Lão Lục và Quốc Xuân tình đầu ý hợp.
hôn nhau cả làng đều nhìn thấy. Cặp vợ chồng trẻ của họ nên kết hôn sớm hơn, để không có tin đồn lan truyền ra ngoài. Lão Lục nói tiền sính lễ hắn không cần chuẩn bị nữa. Quốc Xuân cũng không cần chuẩn bị, hắn sẽ chuẩn bị tiệc. Ông bà Tề mặt biến sắc, không thể chịu nổi, làm gián đoạn bà mối ngựa, chửi thề rằng đừng Lão Lục mơ mộng ban ngày. Cuộc hôn nhân này chúng tôi không đồng ý, lại đến nhà tôi nói nhảm nữa, đừng trách chúng tôi. Sao lại là mơ mộng? Rõ ràng là mọi thứ đến rồi. Lão Lục và mẹ Quốc Xuân nhà ông xảy ra chuyện này. Hôn miệng 3 phút là thật phải không? Đây là việc vợ chồng mới có thể làm. Quốc Xuân nhà ông và Lão Lục đều làm xong rồi. Không lấy Lão Lục còn lấy ai? Danh tiếng hiện tại của Tề Quốc Xuân cũng chỉ có Lão Lục không ghét bỏ. Người đàn ông của bà mối và ông Đường là anh em họ, là người nhà. Cho dù bà bình thường không coi trọng Đường Lão Lục, vậy cũng không thể để nhà họ coi thường. Thực ra, ngoài việc lớn tuổi hơn một chút vẫn rất tốt. Các ngươi xem không cha không mẹ 3 gian phòng. Chờ Quốc Xuân qua xem, cặp vợ chồng trẻ cùng tâm, lợi nhuận cắt vàng, chắc chắn có thể sống tốt cuộc sống nhỏ. Nếu Đường Lão Lục tốt như vậy, sao cô không lấy em họ của mình? Bà mối đổi sắc mặt, chế giễu nói, Tề Quốc Xuân nhà bà sao có thể so sánh với em họ tôi sạch sẽ. Con là giáo viên dạy thay ở trường tiểu học xã có văn hóa, tướng mạo đẹp, Tề Quốc Xuân nhà bà có cái gì? Con muốn hợp với Phượng Hoàng, các người thật là ảo tưởng. Mơ mộng, ta muốn xem Tề Quốc Xuân có thể cưới được cái gì, kết cục gì tốt, sau này đừng cầu hôn Đường Lão Lục nhà chúng ta. Nói xong cô ta cười lạnh, vênh vào đi rồi. Trong phòng, Tề Quốc Xuân nghe thấy họ nói chuyện, khóc lên, cô thà chết cũng không lấy Đường Lão Lục. Đường Nghiệm Nghiệm đều là do cô làm hại, tôi và cô không đội chung trời. Đường Nghiệm Nghiệm về đến nhà, chia cho bà Đường 109 tệ, để lại 100 tệ. Con để trong người nhiều tiền như thể làm gì? Để bà giữ cho. Muốn mua gì, cứ hỏi bà. Muốn cháu trở nên hữu dụng, sau nó sẽ sinh ra nhiều tiền chân hơn. Nhiều tay mềm như con. Con muốn kiếm tiền, đừng mang đồ ở nhà đem đi đã là may rồi. Nó căn đừng không phục. Khi còn nhỏ, con cho tên đó ăn bao nhiêu lương thực trong nhà. Đây là con quên rồi. Con có cặp sói mắt trắng của anh chị em Tề Quốc Hoa nữa, đã bán được bao nhiêu thứ tê can. Con đang thả con săn sắt bắt con cá rô, con cá lớn ở trong túi bà kìa. Nghiệm Nghiệm rất không phục, chỉ vào túi của bà, vừa đá vào túi tiền cướp được từ nhà Tề. Con sói con thì sao? Ăn nhiều lương thực như vậy của nhà chúng ta, con cá lớn con bắt được, đi không về nữa. Đường Nghiệm Nghiệm nhớ lại rất lâu, mới nhớ tới con sói con mà bà nói. Đúng là có chuyện như vậy, cậu bé sống với một bầy sói khi còn nhỏ. Đường Thanh Sơn lão ra lên núi săn bắn phát hiện hắn, mang hắn về. Đường Nghiệm Nghiệm thường xuyên trộm đồ ăn ở nhà, cho sói con ăn. Bà Đường mỗi lần nhìn thấy đều giả vờ không nhìn thấy. Khi Đường Nghiệm Nghiệm 10 tuổi, sói con được lừa lên trên xe jeep đón. 2 năm sau không gặp lại, không nói được. Con cá lớn của sói con kia đời này cũng đừng nghĩ tới nữa. Không nói được nữa. Đường Nghiệm Nghiệm mặc dù cảm thấy làn sóng đầu tư này phần lớn là thua lỗ, nhưng miệng chắc chắn không thể nhận thua. Sau này con sẽ kiếm được nhiều tiền và gửi cho bà những chiếc vòng tay vàng lớn. 2 chân 2 cánh tay cổ đều treo đầy. Ta là chó à? Con treo cổ. Bà Đường đến rồi, nhưng vẫn không ngừng vui mừng. Chiếc bánh lớn do Đường Nghiệm Nghiệm vẽ khiến bà già mềm lòng. Ta đi làm đây, đừng ra ngoài vào buổi chiều. Nghỉ ngơi tốt ở nhà. Ông đến 40 đến 50 độ rồi, cũng không biết đầu óc có bị hỏng không. Bà, con sẽ lên núi đánh lợn rừng cho bà. Đánh vào đầu con, miệng toàn nói linh tinh. Ngoại trừ ông nội đã chết của con, trong làng này không còn ai có thể săn lợn rừng nữa. Cánh tay và chân nhỏ bé của con, cho dù lợn rừng đâm chết ở trước mặt cũng không thể kéo về được. Bà Đường chửi thề rồi đi làm. Trong nhà chỉ còn lại Nghiệm Nghiệm và Cửu Cân. Chị hai, ta đi đánh lợn rừng. Bé gái mặc dù chỉ có 7 tuổi, nhưng đôi vai nhỏ bé gánh một gánh nặng lớn. Mỗi ngày đều phải ăn củi đánh heo rừng. Hai người theo trăm tuổi cùng nhau lên núi. Đường Cửu Cân tìm được một bãi cỏ tốt, cắt nó một cách khéo léo. Đường Nghiệm Nghiệm và trăm tuổi tiếp tục leo lên núi. Lão Trương, đây là loại rễ cỏ chanh, ngọt lắm ăn đi. Trương Học Thành lấy một cái ăn. Mùi ngọt nhẹ nhàng làm giảm cơn đói của anh ta một chút. Kiên trì là chiến thắng. Lão Trương, chúng ta nhất định phải kiên trì. Lão Trương sống trong chuồng bò. Người này không phải là quý nhân của Liễu Tĩnh Lam sao? Trong sách nói Liễu Tĩnh Lam học hành rất kém, nhưng cô ta lại có thể thi đỗ vào Đại học Kinh Thành. Đó là bởi vì khi còn là một thanh niên có học thức ở đường thôn, cứu một cụ già họ Trương ở chuồng bò. Ông già họ Trương này bây giờ mặc dù nghèo khổ và tồi tàn, nhưng năm sau đầu xuân sẽ được thiếu niên đón đi, trở thành người đứng đầu nhóm 5AC và dự án nghiên cứu. Hơn nữa Trương lão rất cảm kích món quà của Liễu Tĩnh Lam, lập kế hoạch học tập phù hợp với cô ấy, trả lại bài học cho cô ấy một Liễu Tĩnh Lam này mới có thể thi vào Đại học Kinh Thành. Hừ, quý nhân này tôi phải cướp lại đây. Đường Nghiệm Nghiệm nhớ lại cốt truyện. Đầu tháng 4 lão Trương bị mắc mưa, nửa đêm bị sốt cao, ngàn cân treo sợi tóc. Liễu Tĩnh Lam như tiên nữ hạ phàm, đi đến chuồng bò để chữa bệnh cho lão Trương.
Chuồng bò cách xa làng, làm sao Liễu Tĩnh Lam biết Trương lão nửa đêm bị sốt? Hơn nữa Liễu Tĩnh Lam đã học bù từ rất sớm rồi, nhưng thông tin thi đại học là năm sau mới công bố. Làm sao cô ta biết phải thi đại học? Đường Nghiệm Nghiệm suy nghĩ. Liễu Tĩnh Lam cũng được trùng sinh, nếu vậy thì tại sao cô ấy không thể hòa hợp với bản gốc? Chỉ có thể nói do kiếp trước của Liễu Tĩnh Lam có thù với nguyên thân, cho nên vừa trở về liền bám nguyên thân không buông. Đường Nghiệm Nghiệm đã sắp xếp được suy nghĩ của mình. Mối quan hệ thân thiết với Liễu Tĩnh Lam đã tăng lên. Nếu cô không sợ, phòng thủ tốt nhất là tấn công. Cô sẽ giết người phụ nữ này trước. Đường Nghiệm Nghiệm dạo một vòng trên núi. Không có lợn rừng, nhưng đánh 10 con thỏ và gà con. Hắn để lại 2 con thỏ và 1 con gà, những thứ khác nhận vào không gian, đi xuống núi. Nếu hắn ta có thể thả 1 con thỏ trên bầu trời thì tốt rồi. Lão Trương có một thành ngữ gọi là gì? Bảo vệ con thỏ nào? Chờ đợi. Đừng mơ nữa. Tiết kiệm sức lực đi, mơ vẫn phải làm. Có lẽ giấc mơ sẽ thành sự thật. Cô ơi, con thỏ của cô rơi rồi. Cái này cho các ông. Tại sao lại cho chúng tôi? Cô muốn gì? Tôi sẽ xem ảnh. Các người đúng là hổ xuống đồng bằng. Sắp có cơ hội lớn rồi. Hiện tại tôi đang giúp đỡ đúng lúc khó khăn. Bán cho các người một chút ân tình. Sau này các người phải trả lại. Sách nói, ông già cao lớn này sẽ trở lại thành phố vào nửa cuối năm nay. Trương lão tử là năm sau bắt đầu phát tài. Tất cả đều là sếp. Nịnh bợ cho tốt thì chắc chắn sẽ có chỗ dựa. Cô bé, bây giờ chúng ta thậm chí không thể đủ ăn. Không thể trả ơn cô. Trước giờ tôi không bao giờ làm kinh doanh thua lỗ. Đường Nghiệm Nghiệm gọi Đường Cừu Cân xuống núi. Nhìn thấy thỏ và gà lôi, cô bé vui mừng quá. Chị ơi, sao chị giỏi thế? Chị ơi, chị đánh như thế nào? Dạy em đi. Chị hay ăn thỏ hay gà vào buổi tối? Phải ăn hết. Sau này theo chị gái ăn ngon uống cay. Chị ơi, em rất thích chị. Từ nay về sau, chị hai là người em thích nhất. Chị ba, em xin lỗi. Chị tạm thời xếp sau đi. Sở thích của cô em nhỏ thật thẳng thắn. Có thịt là chị gái tốt. Chị nhớ, cô gái nhỏ này thích nhất là lão ba 6 cân. Tự hỏi tại sao cháu đột nhiên biết đi săn. Ông nội dạy, vậy tại sao trước đây chú không đi săn? Ăn thịt ngập mồm như vậy cũng không ngậm miệng được. Bà Đường cũng tò mò. Đường Nghiệm Nghiệm chưa từng đi săn, phát sốt xong liền biến thành thợ săn giỏi. Một con chó cũng là một con chó, con có thể thành Tề Thiên Đại Thánh sao? Nhưng cô ấy chưa bao giờ đối phó với Từ Kim Phượng. Từ Kim Phượng muốn biết, bà nhất định phải ngăn lại. Trận con dâu thì bà ấy vui vẻ. Sáng hôm sau, Đường Nghiệm Nghiệm liền ra ngoài thành phố. Các thanh niên trí thức cũng đi làm ruộng. Liễu Tĩnh Lam làm việc trên cánh đồng nhìn về phía núi. Nửa đêm ngày mồng 6 tháng 4, Trương lão trong chuồng bò bị sốt cao. Kiếp trước là Đường Nghiệm Nghiệm cứu Trương lão, bây giờ cô đã sống lại, cơ hội này chắc chắn sẽ lấy đi. Trương lão nhà khoa học nổi tiếng thế giới, có dữ liệu đặc biệt bí mật. Sau đó trở thành người phụ trách chương trình bí mật lớp 5 AC, là giáo sư của Đại học Kitto. Hoa đào và hoa mận khắp nơi trên thế giới. Chỉ cần đối xử tốt với lão, sau này chắc chắn sẽ không lo lắng về Đường Nghiệm Nghiệm. Đây đã là ta sống lại rồi, chắc chắn là tốt hơn cô. Cô nhớ đàn ông à? Nhà nước cho phép cô hỗ trợ xây dựng nông thôn, không phải để cô nghĩ về đàn ông. Bà Đường từ xa đã thấy người phụ nữ này đang cười như tương tư một người đàn ông. Cô ta hét lên, tôi chỉ mệt thôi, nghỉ một chút. Tại sao bà lại nói khó nghe như vậy? Đồ ăn trộm này, con bảo ta nói khó nghe. Trộm của người khác, coi như là bị chị em nhà sói các cô chơi hiểu rồi. Nhìn cô kìa, về quê nửa năm rồi vẫn như vậy. Đều là Hà Quốc Khánh làm hộ cô. Cô đến đây để làm việc hay để tán tỉnh đàn ông? Hà Quốc Khánh, tên trộm kia đi trang trại rồi. Đôi giày cũ của Dương Hồng Linh không dám ra ngoài nữa. Không ai làm việc cho cô liền đi trộm. Từ bắt đầu làm việc đến bây giờ, cô đã làm bao nhiêu việc. Nhìn mảnh đất này xem, cô đang cù à? Đại đội trưởng tới rồi. Bà Đường lập tức tố cáo Liễu Tĩnh Lam là người ở ngoài. Để cho cô ta quốc đất cô ta lại đi cù. Tôi vẫn luôn làm. Bạn chỉ cứ cù. Nhìn cái đất cô quốc kìa. Năm nay cả đại đội đều phải đói bụng. Đồng chí Liễu Tĩnh Lam, hy vọng cô có thể coi trọng công việc nông trại. Nếu lại làm việc như thế này, tôi sẽ báo cáo với xã. Liễu Tĩnh Lam khóc sướt mướt, hứa sau này sẽ cố gắng làm công việc nông trại. Không lời biếng nữa, đại đội trưởng mới tha cho cô. Con cáo vô liêm sỉ. Đợi tôi đó. Dám hại người nhà Đường ta, sau này đừng nghĩ đến cuộc sống thoải mái. Nhà Đường chết tiệt. Lúc đầu tôi chỉ muốn yên ổn ở yên lặng chờ đến kỳ thi tuyển sinh đại học. Nếu nhà họ Đường phạm tội trước, vậy thì đừng trách tôi không khách khí. Cô gái, cô có muốn vớ hai đôi không? Một người đàn ông đến gần, trong tay là mấy đôi vớ na lăn không đi mùa thu. Loại vớ này đặc biệt phổ biến trong những năm 70 và 80. Độ bền rất tốt, nhưng sau khi mặc vào chân rất hôi. Rất ít người mặc nó vào những năm 90. Tất cả đều được thay thế bằng tất cotton, vớ đắt tiền như vậy. Cô gái, đây là vớ na lăn, 1 tệ 2 đôi không đắt. Mặc mấy năm cũng không hỏng. Cửa hàng bách hóa cũng muốn giá này. Tôi mua 1 tá rẻ hơn nhé. Đàn ông nghe muốn mua 1 tá, không thể ngậm miệng lại được. Cô gái, cô thật rộng rãi. Vậy thì mỗi đôi rẻ hơn 5 xu. 1 tá 11 đồng 50 xu.
Không tệ, nhưng đôi vớ này của anh đều không có hình. Người đàn ông cười tử tế, nhìn ra Đường Nghiệm Nghiệm là người hiểu biết. Đôi vớ này là vợ anh ta ở trong xưởng lén lấy ra. Một ngày lấy 1-2 đôi, tiết kiệm được 10 mấy đôi thì anh ta đến bán. Vậy thì 10 tệ. Cô gái, cô có đôi mắt thật tốt khi còn nhỏ. Giao dịch xong, Đường Nghiệm Nghiệm lại đến bên một ông già, ngồi xổm xuống, hỏi trực tiếp xem đồ. Cô ơi, tôi chỉ đổi thức ăn. Đường Nghiệm Nghiệm sờ trong túi áo. Nhận lấy đi, trong lòng bàn tay có thêm mấy viên gạo trắng, lắc trước mặt ông. Sau khi nhìn thấy, ông lấy ra một cái hộp từ trong quần áo. Bên trong là một chiếc vòng tay ngọc bích hoàng đế, toàn thân xanh biếc, không một chút tì vết. Cửa hàng Đường Nghiệm Nghiệm tới trước đây là một công ty niêm yết. Trên tay bà chủ đeo một chiếc nhẫn màu xanh lá, giống với chiếc này, giá trị 100 triệu. Vậy chiếc vòng tay này ít nhất phải là 1 tỷ đồng. Ông muốn đổi như thế nào? 500 cân gạo, 200 cân bột mì. Cô gái, cô là người hiểu biết. Vòng tay này của tôi trước đây là vật vô giá. Ông già tiếc nuối nhìn vòng tay. Chiếc vòng này là của hồi môn của vợ. Bây giờ chỉ có thể lấy ra đổi lương thực. Tôi sẽ cho ông 500 cân gạo, 300 cân bột mì. Gửi đến đâu? Nghiệm Nghiệm vui vẻ đồng ý. Trong không gian của cô có rất nhiều lương thực. Đổi cái vòng tay này là cô hơi lớn rồi. Ông già báo địa chỉ, bảo cô gửi lại sau khi trời tối. Sau đó Đường Nghiệm Nghiệm tìm được người phụ trách chợ đen. Có món hàng gì? 100 miếng vải mịn. Đường Nghiệm vừa nói, mắt xào Bát Ca đã lóe lên. Không tin lắm. Bây giờ vải mịn hoàn toàn không lấy được, rất chặt chẽ. Cô lấy đâu ra vậy? Bát Ca không cần hỏi nhiều, miễn là tôi có thể lấy nó ra. Nếu cô có vải thật, tôi trả 6 tệ mỗi miếng. 7 tệ, vải của tôi chất lượng tốt. Bát Ca không cần lo. 6 tệ 8. 7 giờ rưỡi tối, Thành giao 500 cân phiếu thực phẩm. Phần còn lại đổi thành tiền mặt. Nó cũng có thể được thay thế bằng đồ trang sức. Bát Ca đầy miệng đồng ý. Hắn có vài thứ tốt trên tay, đang lo không có chỗ cất. Mấy năm trước, những thứ này hắn thu rất nhiều, trong nhà kho chất thành núi. Vừa vặn xóa một lô. Gần trưa rồi. Đường Nghiệm Nghiệm mang theo một con gà, một con thỏ, đạp xe đến nhà máy móc Jessie ta tìm chú hai. Nghiệm Nghiệm làm thế nào cháu đến được đây? Có chuyện gì ở nhà sao? Không sao, gửi đồ cho chú. Đường Nghiệm Nghiệm lấy ra một con thỏ, lắc trước mắt chú hai. Mắt Đường Mãn Doanh đều sáng hết rồi, miệng chảy nước miếng. Con thỏ đâu ra? Cháu săn được. Cháu đói rồi, về nhà nấu cơm đi. Chú ơi, con và Tề Quốc Hoa đã từ hôn rồi. Tề Quốc Hoa kia là tên xấu xa. Mẹ ơi, ta biết mà. Sau khi vào quân đội liền như vậy? Không phải, là cháu đưa ra. Tề Quốc Hoa ngoại tình, cháu ghét bẩn. Thêm 100 tệ phí tổn thất, và 100 tệ nợ cũng sẽ được trả lại. Vậy hắn ở trong quân đội hình như sắp thăng chức rồi. Sau này nhà họ chắc chắn sẽ lên trời. Đường Mãn Doanh vẻ mặt ghen tị. Chú ơi, thật là mù rồi. Làm thế nào có thể để tên kia thăng chức? Nghiệm Nghiệm ở nhà máy có rất nhiều hậu sinh, điều kiện tốt. Nếu không chú hai tìm cho con một người. Đường Mãn Doanh lên ý tưởng. Ông nhớ con trai giám đốc nhà máy vẫn chưa có đối tượng. Nếu cô ấy có thể kết hôn với giám đốc nhà máy, xác nhận chắc chắn không có vấn đề gì. Chú ơi, đừng giới thiệu cháu với ai. Những người đó không xứng với cháu. Nhìn thấy vẻ mặt nghiêm túc của Nghiệm Nghiệm, chú hai Đường Mãn Doanh cũng không nhắc đến nữa. Lão Vương nhà ta sao còn không về ăn cơm? Thầy Đường, thầy biết lão Vương làm gì rồi? Sư phụ Vương có một công việc rất tốn công sức, chắc là bận rộn quên thời gian tan làm. Sư phụ Vương mà họ nói là thợ lắp máy cấp 6 trong nhà máy sản xuất. Một số bộ phận tốt đều do anh ta xử lý, bận nữa cũng phải ăn cơm. Lão Vương này thật là... Tôi đến xưởng gọi anh ta. Bác ơi, nhà máy của bác không có công cấp 8. Cấp 8, con nghĩ đó là củ cải lớn sao? Cả thành phố cũng chỉ có một nhà máy máy móc tiên tiến, đã nghỉ hưu, nhưng còn có một người nữa, anh ấy khá hy vọng và đánh giá 8, nhưng thật đáng tiếc. Có chuyện gì vậy? Tay tàn tật rồi, nhà đầu này hỏi nhiều như vậy làm gì? Ta đi làm đây. Đường Nghiệm Nghiệm nghỉ ngơi một lát, đến cửa hàng mua chút bánh gà và bánh đào, mang theo đến trường trung học cơ sở số 1 thăm em. Chị ơi, sao chị lại ở đây? Trên đường ghé thăm em, mang cho em ít đồ ăn, và 10 tệ này, em cầm lấy. Tôi không cần. Đường Lục Cân từ nhỏ đã ghen tị với chị hai sống tốt nhất ở nhà. Tiền tiêu vặt cũng nhiều, có lần còn cố ý đẩy chị hai xuống sườn đồi. Ông nội đánh cô, nói với cô ta là cha mẹ của chị cho hai gia đình rất nhiều tiền và phiếu thực phẩm mới cứu được gia đình. Cả nhà chúng ta đều nợ Đường Nghiệm Nghiệm. Đường Lục Cân vào thành phố đi học rồi, mới biết năm đó có bao nhiêu người chết đói. Lúc này mới hiểu được những lời ông nội nói. Cho em thì lấy đi. Chị ơi, xin vui lòng giúp em lấy một số tài liệu em học tập. Em phải ôn thi đây. Có mấy cô bạn học đi tới, tò mò nhìn Đường Nghiệm Nghiệm. Chị gái của bạn đến thăm bạn, gửi đồ cho mình. Chị ơi, tóc của chị buộc đẹp quá. Tùy tiện thôi. Đường Nghiệm Nghiệm không thích giao lưu, không thể hiện nhiều nhiệt tình với cô bạn học này. Chuẩn bị đi. Chị ơi, em sẽ đưa chị ra ngoài. Không cần, Đường Lục Cân. Chị gái cậu nóng tính quá. Chị ấy từ nhỏ đã rất nóng này. Xích Ngọc Hoa nghẹn lời.
Một ngọn lửa bùng trong ngực, muốn mắng thì không biết mắng cái gì. Ngọc Hoa đừng để ý đến họ. Người nông thôn có gì hay ho. Sau khi tốt nghiệp đều phải về làm ruộng. Mệt chết bọn họ. Bố mẹ tôi nói khi tôi tốt nghiệp, công ty xe buýt và nhà máy sản xuất bông chọn tùy ý. Chị gái tôi đã sắp xếp đến nhà máy sản xuất bông rồi. Tuần tới thi tuyển dụng. Chị gái tôi chắc chắn sẽ vượt qua. Niệm Niệm từ xa nghe được tin tốt. Nhà máy sản xuất bông sẽ tuyển dụng vào tuần tới. Mặc dù là vị trí nhỏ, nhưng muốn đi thi. Có lẽ may mắn đã chọn được. Cô ấy cũng không định đi làm ở nhà máy bông. Công việc chính thức hiện tại có thể mua bán. Hơn nữa nhà máy bông là đơn vị rất được ưa chuộng. Một chỗ làm chính thức, số ít có thể bán được 7-800. Nếu cô ta thi đỗ thì bán. Trời sắp tối rồi. Đường Nghiệm Nghiệm đến rừng nhỏ phía tây thành phố. Cô ta tìm một chỗ trống. Từ trong không gian thả ra trăm tuổi, lấy ra một chiếc xe tải, đóng gói 100 miếng vải. Chẳng mấy chốc, bác ca cầm theo mấy người đến. Hàng đều ở đây. Đếm xem. Đại ca 100 tấm đúng vậy. 5.000 tệ tiền mặt, 500 cân tem phiếu thực phẩm và 100 cân tem phiếu này có gần có xa. Và những thứ này, cô xem thế nào? Bác ca đá mở hộp ra, bên trong có vàng bạc ngọc lục bảo và ngọc bi, nhưng màu sắc cũng không tốt. Không đáng bao nhiêu. Rõ ràng bác ca không đủ chân thành. Bác ca muốn dùng những thứ này để kiếm hơn 1.000 tệ. Anh nghĩ tôi ngu hay mù? Sao cô lại nói chuyện như vậy với bác ca? Tiểu nha đầu làm người đừng quá tham lam. Lô này của cô không có ở trang trại lợn, chỉ có bác ca thấy tốt. Còn muốn chọn gì nữa? Bác ca là muốn ăn chặn. Ha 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 ha. Cô gái nhỏ, cô chỉ có một mình. Nếu tôi muốn ăn chặn, sẽ không mang theo những thứ này nữa. Làm người phải biết thời. Cho cô cái gì thì cô cứ nhận. Đừng nghĩ về những thứ khác. Sau này chúng ta còn có thể làm ăn tốt. Bác ca có giọng điệu của người xưa. Muốn dạy Đường Nghiệm Nghiệm làm người. Đường Nghiệm Nghiệm lời nói nhảm, trực tiếp một tay nắm lấy cổ áo của bác ca giơ lên. Này, đừng làm loạn nữa. Đây là chỗ của anh trai tôi. Đường Nghiệm Nghiệm cười lạnh, một tay ném bác ca ra ngoài. Hãy nhớ đây là nơi bà tôi ở. Bà nội có tiếng nói cuối cùng. Đi đưa đại ca ngươi về đi. Thủ hạ ngoan ngoãn đi qua, đưa bác ca về. Lúc đầu là 6.120 tệ tiền mặt, trừ 500 cân phiếu thực phẩm và 100 cân phiếu thịt. Còn phải cho tôi 6.000 nữa. Anh đang bổ sung tiền hay bổ sung đồ? Đường Nghiệm Nghiệm lạnh lùng hỏi. 100 miếng vải, 9.000 thước, một thước 6 tệ 8, tổng cộng 6.120 tệ. Không phải phiếu thực phẩm và phiếu thịt. Giá cả hắn quá rõ ràng, làm tròn lên. Dù sao cũng phải cho hắn 6.000. Tôi chọn tiền. Tôi trả lời cho tiền bát ca rất thẳng thắn. Hắn đi giang hồ nhiều năm như vậy, học được nguyên tắc cứu mạng là phải biết thời. Hắn còn nhớ lúc mới vào giang hồ, tiền bối dạy hắn một câu nói, 4 loại người này phải tránh: phụ nữ xinh đẹp, người già và trẻ em, người khuyết tật. Bát ca lấy ra một đống tiền trong cặp, đặt hàng 100 tờ tiền, cùng với chiếc vali trước đó. Tất cả cho Đường Nghiệm Nghiệm, mấy thứ này không đáng bao nhiêu. Tôi tôn trọng cô, tôi sẽ lịch sự hơn trong tương lai. Cô gái sau này có đồ tốt cứ đến tìm tôi. Không cần phải đi chợ đen, trực tiếp đến địa chỉ này. Bác ca nói một địa chỉ, là nơi thường trú của hắn. An toàn hơn, hắn thấy được trên tay Đường Nghiệm Nghiệm tuyệt đối không chỉ có 100 miếng vải. Chắc chắn có những thứ tốt. Nói đi cô gái, loại xe tải này có hàng không? Tạm thời không có cô gái nào có hàng. Tôi sẽ nói sau. Sau đó bác ca chất vải lên xe, biến mất trong đêm tối. Đường Nghiệm Nghiệm vừa ra khỏi rừng, gặp được Đường Mãn Doanh đi ra tìm cô. Cháu gái, muộn thế này sao không về nhà? Tôi và dì của cháu đang tìm cháu. Chú ơi, cháu vừa dạy cho một tên côn đồ một bài học, nhưng bây giờ cháu sẽ về làng. Côn đồ, cháu trả lời kẻ dám gì vậy? Theo ta về nhà máy, ngày mai lại đến. Cháu có việc quan trọng. Chuyện gì vậy? Cô gái này nói chuyện để lại nửa câu. Chạy nhanh như tên lửa, Đường Mãn Doanh bất đắc dĩ trở về ký túc xá. Vợ Xuân Châu không thấy. Cháu gái Nghiệm Nghiệm đâu? Về làng Đường rồi. Anh có giỏi trong đầu rồi à? Việc đơn giản như vậy, anh để Nghiệm Nghiệm một mình về thôn Đường, lỡ xảy ra chuyện gì thì sao? Anh thật sự là càng già càng không đáng tin cậy. Nhanh lên đuổi theo đi. Nhanh cái gì? Khả năng Nghiệm Nghiệm rất lớn. Vừa trên đường, có một tên côn đồ không có mắt bị dạy cho một bài học. Mê mông, Nghiệm Nghiệm có khả năng như vậy. Trước đây sao không nhìn ra? Nó nói lời di chuyển. Đường Nghiệm Nghiệm rẽ một góc, đến nhà một ông già ở chợ đen, lấy ra 500 cân gạo, 300 cân bột mì, chất đống ở cửa, vỗ mạnh vào cửa. Ông già đi ra nhìn thấy lương thực, viên đá trong lòng rơi xuống đất. Cô gái, tôi còn vài thứ nữa, muốn đổi chút thức ăn. Không thành vấn đề, lát nữa sẽ đến tìm ông. Nói xong Đường Nghiệm Nghiệm đi về làng. Bà Đường ở nhà sắp chết rồi. Trời tối quá, cháu gái vẫn chưa về, điện thoại cũng không có, chờ nó trở về. Tôi tét mông nó. Lão Tam, đi tìm chú ba của ngươi. Gọi thằng Hai đi, hỏi xem Nghiệm Nghiệm có ở lại chỗ hắn không. Tôi đi với anh. Hai mẹ con đi đến cửa nhà đại đội trưởng. Nghe thấy giọng nói của vợ đại đội trưởng. Sao con về muộn thế?
sao con còn mua bánh gà nữa? Đứa nhỏ này khách sáo quá. Sau này không cần như vậy nữa đâu. Ngày mai cháu còn phải vào thành phố, ngày mai lại cho cháu mượn xe. Niệm Niệm sao cháu còn phải vào thành phố? Có việc. Bạn học nói có thi tuyển dụng, tốt nghiệp trung học. Niệm Niệm, cháu biết nhiều người. Quận, trong thành phố có tuyển dụng nào mà học sinh tốt nghiệp trung học cơ sở có thể thi không? Đại đội trưởng có con gái Hồng Hạnh vừa tốt nghiệp trung học cơ sở, không thể tham gia được. Cái này phải hỏi mới biết. Niệm Niệm, cháu đã vất vả rồi. Nếu có công việc phù hợp với Hồng Hạnh, nói với bác cái đi. Đường Niệm Niệm nhàn nhạt trả lời, đúng là có vị trí thích hợp, bán đại đội trưởng một cái ưu đãi cũng không phải là không được. Bà Đường nghe xong, tai gấp nhíu chặt lông mày, cô gái này khoe khoang cũng không ngại. Nhưng chữ cái vẫn còn bay trên bầu trời, dám vẽ bánh lớn với vợ bác ba. Có rất nhiều người trong thành phố, chỉ có vài công việc. Vòng nào nhận được người nông thôn. Bác hai Mãn Kim tới đón Niệm Niệm, bà Đường gật đầu. Nhìn chằm chằm vào cháu gái, về nhà rồi gọi Bà lại. ơi, con đi trước đây. Đường Niệm Niệm cưỡi lên xe chạy thật xa. Bà Đường bước chân ngắn ở phía sau. Bánh gà ngon quá. Đào giòn cũng ngon. Chị ơi, em yêu chị đến chết rồi. Ăn xong rồi mua tiếp. Đường Niệm Niệm ngữ khí rất hào phóng, giá hiện tại quá rẻ. 1 cân bánh gà, 1 tệ, 1 cân bánh đào 1 tệ 5, cô ta kiếm được 6.000 tệ. Con chó vàng của con. Vừa ăn xong lại ăn nhiều như vậy. Ngày mai toàn bộ biến thành phân, đừng ăn nữa. Loại đồ ăn nhẹ này là ăn một miếng nếm thử. Làm sao có thể làm cơm ăn được, cuộc sống không phải như vậy. Ăn không nghèo, như vậy chưa đủ để dẫn đến một đời nghèo khó. Câu nói này mỗi ngày bà Đường đều phải nhắc đến, khắc trong huyết mạch của mỗi người nhà Đường. Đường Niệm Niệm nói xong hộ bà lão, tức giận vẫy tay đánh. Nó đâu ra vậy? Trên núi đánh mấy con thỏ rừng. Đường Niệm Niệm lấy ra một con thỏ rừng từ trong giỏ, còn có một con gà lôi ném xuống đất. Ngày mai tiếp tục ăn thịt, hôm qua mới ăn. Làm sao có thể ăn thịt? Trước đây nhà địa chủ đều không có điều kiện này. Vậy sau này cháu sẽ không đi săn nữa, không ăn thịt. Dưới ánh mắt lạnh lùng của Đường Niệm Niệm, bà Đường không cầm cự được bao lâu, rất nhanh sẽ thua trận. Đồng ý ngày mai làm thịt ăn. Cái này để mua hè để cứu cân đi học. Cái này biết rồi, không cần phải nói. Các quy tắc mà ông già đặt ra khi còn sống. Các cô gái nhà Đường phải đi học. Có thể lên đến trình độ nào xem bản lĩnh của mình. Gia đình dù sao cũng cố gắng hết sức. Chị hai, con không muốn đi học. Vậy thì đừng nghĩ đến việc ăn thịt nữa. Bánh gà và bánh đào cũng hết rồi. Cửu cân nhanh chóng cân lên. Đi học khổ và ăn thịt ngọt. Bánh ngọt hơn. 1 chọi 3. Chị hai, em đi học, vẫn là đi học tốt. Ngày hôm sau, có đồ ngon. Ăn sáng xong, sau khi bị nhốt 2 ngày, bắt đầu kêu la trong nhà. Bà, cháu muốn đi làm. Thả cháu ra đi. Hiểu rồi. Bà, cháu không còn muốn tên là Hà Quốc Khánh sau nữa. Này cháu sẽ nghe lời bà. Bà Đường sắc mặt lỏng lẻo. Việc nhốt cháu gái lớn suốt ngày chắc chắn là không ổn. Thiếu 8 công việc một ngày. Bà cũng rất đau lòng. Hà Quốc Khánh bị gãy chân ở nông trại. Anh ấy sao rồi? Đưa đến bệnh viện chưa? Giọng điệu của Đường Ngũ Kim rất đau lòng, liên tục hỏi. Bà Đường mặt đen. Đồ ngu ngốc không hiểu gì cả. Tiếp tục đóng giả. Cả đời này người cũng không muốn kết hôn. Ta cũng nói hết lời. Cho dù người treo cổ trước mặt ta sẽ không đồng ý. Làm ơn thả cháu ra. Cháu đi xem Hà Quốc Khánh. Cháu sẽ quay lại ngay. Cháu hứa sẽ không gặp anh ta nữa. Làm ơn đi chị. Em đã nói dối chị. Hà Quốc Khánh vừa đến trang trại, làm sao có thể bị gãy chân. Bộ não này của chị thực sự bị gặm nhấm ha ha. Đường Niệm Niệm, cô không phải là người. Đùa về chuyện này có vui không? Không phải chỉ là lấy của cô một miếng hồ lô ngọc. Tôi lấy nó, không liên quan gì đến Hà Quốc Khánh. Chị có gì chống lại tôi? Đường Ngũ Kim từ nhỏ đã không thích em hai. Rõ ràng cô ta mới là cháu gái, nhưng ông bà tôi lại nhớ đến Đường Niệm Niệm, suy nghĩ cho nó. Cái gì tốt đều cho Đường Niệm Niệm. Hắn chỉ có thể mặc đồ cũ, còn lại cô ta đều có thể chịu đựng. Nhưng tại sao cô ta không dễ dàng thích một người đàn ông? Đường Niệm Niệm còn muốn phá hoại. Đường Niệm Niệm, cô chỉ là không muốn nhìn thấy những ngày tốt lành của tôi. Cô chỉ sợ tôi sống tốt hơn cô thôi. Từ nhỏ cô đều là ăn ngon mặc đẹp. Bây giờ cô đã bị Tề Quốc Hoa từ hôn rồi. Cô cũng muốn tôi không lấy được Hà Quốc Khánh. Sao cô lại xấu như vậy? Trái tim cô có màu đen không? Nếu không phải nhà tôi đã nuôi lớn cô đã là một mớ xương sầu rồi. Bị nóng hận đốt ngất đầu Đường Ngũ Kim miệng không chọn lời, chửi bỏ mọi oán giận trong 19 năm qua. Ngũ Kim, con đang nói gì thế? Ngũ Kim, đừng nói nữa. Đừng nói. Chị ơi, chị mới là người xấu. Chị đã lấy bánh quy và kẹo của em tặng cho Hà Quốc Khánh. Khửu tay sẽ hướng ra ngoài. Người đàn ông đó lại không nhận tình cảm của chị. Cửu Cân hiểu chuyện hơn cô. Tại sao tôi và ông của cô quý Niệm Niệm? Bởi vì không có Niệm Niệm, cả nhà chúng ta đều phải chết đói. Đồ ngốc, mày sẽ không sống được đến hôm nay đâu. Bà cụ Đường tát mấy cái, tay hơi tê. Một cái chổi lông gà hợp lý đưa đến.
Đó là Cửu Cân, hiểu chuyện đem đồ tới. Lẽ ra mày phải chết đói từ 17 năm trước, mày vẫn muốn so sánh với Niệm Niệm, mày lấy cái gì đó so sánh với nó. Niệm Niệm giống như hoa, mày là cỏ đuôi chó. Niệm Niệm chăm chỉ thi 100, mày chỉ có thể nướng trứng vịt. Niệm Niệm sẽ đi săn, mày có bản lĩnh đừng ăn thịt. Làm sao tao có thể sinh ra một thứ ngu ngốc như mày? Trong đầu người khác là đầu óc, đầu mày đầy cức. Một bên Đường Mãn Kinh và Từ Kinh Trung không dám lên tiếng, nhìn con gái lớn bị đánh. Họ biết con gái lớn lần này chạm vào đến vảy ngược của mẹ chồng, ở nhà tuyệt đối không thể cạnh tranh với Đường Niệm Niệm, ngay cả loại ý nghĩ này cũng không thể có. Ngoan ngoãn ở trong phòng đi. Không hiểu thì đừng ra. Sau này đừng cho tên ngốc này ăn nhiều. Chỉ là ăn quá no mới có sức suy nghĩ lung tung. Cơ thể chính là cuộc sống. Con muốn vào thành làm tiểu thư. Bà Đường định nhờ bà mối tìm đối tượng xem mắt, xem người ta có yêu cầu gì khác không. Nhân cách tốt chăm chỉ sẵn sàng làm là được, nhưng phải nóng tính hơn một chút, nếu không không hại được tên ngốc này. Đường Niệm Niệm chuẩn bị vào thành, tìm giám đốc nhà máy máy móc Zsita, nói về sự hợp tác của lô linh kiện đó. Đừng mua đồ nữa, tiết kiệm tiền. Đường Niệm Niệm đạp xe đi ra ngoài, nghe thấy bà Đường và người ta đang thảo luận. Tề Quốc Hoa và Dương Hồng Linh muốn vào thành phố lấy giấy phép. Không phải việc của tôi, cậu nam nữ sinh ra là một đôi. Bà Đường không vui. Tề Quốc Hoa mặc dù nhân phẩm không được, có thể có tương lai tươi sáng trong quân đội, lập tức lại muốn thay thế hôn nhân tốt vốn là cháu gái. Bây giờ là Dương Hồng Linh rồi. Ra khỏi làng, Đường Niệm Niệm nhìn thấy Tề Quốc Hoa và hình bóng của Dương Hồng Linh. Anh Quốc Hoa, chúng ta đi chụp ảnh trước đi, gửi cho bố mẹ em xem. Họ vẫn chưa gặp anh. Năm mới anh còn có nghỉ phép thăm gia đình. Đến lúc đó đến nhà em nghe lời em. Hai người cố ý cất giọng, chính là muốn Đường Niệm Niệm nghe thấy. Đến cổng nhà máy, Đường Niệm Niệm kêu người gọi đến Đường Mãn Kinh. Chú ơi, chú đã xem bản vẽ các bộ phận chưa? Phần nào? Thợ phía trước cấp 6. Tất nhiên ta đã thấy rồi. Bản vẽ đang ở trong xưởng. Yêu cầu rất cao. Tại sao cháu hỏi? Chú ơi, chú có muốn trở thành thành viên chính thức không? Tất nhiên là có. Cháu có cách sao? Bây giờ chú đưa cháu đi tìm giám đốc nhà máy. Cháu biết chức năng cấp 8 để xử lý lô linh kiện này. Hoàn thành trong vòng 3 ngày. Một câu nói làm Đường Mãn Kinh giật mình, nghi ngờ nhìn thẳng Niệm Niệm. Toàn bộ hành trình đều không có một cái cấp 8. Cháu gặp ở đâu? Dù sao cũng có, chú không dẫn cháu tự tin. Cháu đừng nói chuyện vớ vẩn với giám đốc nhà máy. Nhớ chú hai của cháu, ta tìm một công nhân tạm thời này không dễ dàng. Đừng nói xấu chú hai nữa. Đến văn phòng giám đốc nhà máy mặt đen hờn dỗi. Tiến độ của nhà máy máy móc tiến bộ nhanh hơn họ. Mặt anh ta lại bị cựu giám đốc nhà máy đánh mạnh. Các người làm gì vậy? Giám đốc nhà máy, tôi biết công việc cấp 8, trong vòng 3 ngày có thể xử lý xong lô linh kiện đó. Đến lúc đó anh có thể cưỡi trên đầu cựu giám đốc nhà máy nhảy múa. Cô bé, tôi không có thời gian để đùa với cô. Mau đưa người ra ngoài đi. Đường Mãn Kinh đầy mồ hôi. Cô gái này, ngay cả người lớn nhà máy cũng dám lừa dối. Đưa tay ra kéo cháu gái. Tôi có phải là điên không? Lấy cho tôi một phụ kiện để xử lý là biết. Sản phẩm đã hoàn thành là biết. Giám đốc, tôi vốn định tìm tiền cho giám đốc nhà máy, bởi vì nghe người bên ngoài nói giám đốc nhà máy cũ gặp chuyện. Là người trẻ tuổi và can đảm, khuôn mặt của giám đốc nhà máy tối dần với tốc độ có thể nhìn thấy bằng mắt thường. Đứa trẻ 3 tuổi ở nhà máy máy móc Zsita đều biết. Điều mà giám đốc nhà máy ghét nhất là so sánh anh ta với giám đốc nhà máy. Tôi đã đi đến cửa nhà máy phía trước rồi, nghĩ rồi lại quay về Zsita. Có 2 lý do, chú hai của tôi là người Zsita, nước béo không thể chảy ra ngoài. Thứ hai, chú hai thường nói trước mặt tôi rằng giám đốc nhà máy là người khai sáng, quyết đoán và sáng tạo, là tài năng hiếm có trăm năm. Độ cong của khóe miệng của giám đốc nhà máy ngày càng lớn hơn, cảm xúc giống như đi tàu lượn siêu tốc, bay từ đáy lên trời. Đừng nghĩ rằng nói những lời tốt đẹp có thể gây ấn tượng với tôi. Đây là không thương lượng. Tôi đang nói sự thật. Giám đốc, anh có thể lấy một phụ kiện để tôi thử. Nếu độ chính xác không đạt yêu cầu thì coi như tôi nói phét. Tôi dám nhận nhiệm vụ này. Tự nhiên có cách của tôi. Chư Thành mặc dù không có thợ cấp 8, nhưng không có nghĩa là các thành phố khác không có. Cô có quen biết thợ cấp 8. Mắt giám đốc nhà máy của tôi sáng lên. Nếu thật sự có thợ cấp 8 thì dễ làm. Tôi sẽ cho cô 10 phụ kiện. Bao lâu cô có thể xử lý xong? Ngày mai giao hàng. Độ chính xác 100%. Giám đốc không ngần ngại quá lâu. Bảo thư ký đến xưởng lấy 10 phụ kiện. Ngoài ra còn có bản vẽ xử lý. Đến dưới lầu văn phòng, Đường Mãn Kinh ra một ngụm khí bẩn. Niệm Niệm, cháu thật sự biết thợ cấp 8 ở đâu? Chú đi với con. Không, chú cứ quay lại chờ đi. Sau này chuyển thành viên chính thức cho chú nhé. Thật có thể trở thành thành viên chính thức. Niệm, cháu không phải làm cho chú hai vui phải không? Đường Niệm Niệm đi ra khỏi nhà máy Zsita, đạp xe vào rừng. Bốn phía không có ai, cùng với xe đạp không gian quá gần. Chọn một máy công cụ mật độ cao, gia công. Chưa đầy nửa giờ để hoàn thành tất cả. Mỗi độ chính xác đều cao hơn yêu cầu của bản vẽ. Ngoài không gian, Đường Niệm Niệm đến khách sạn Quốc Doanh. Tôi gọi một bát thịt kho, một đĩa cá sốt đỏ, một bát cơm lớn. Ăn đi. Cô gái đó ăn ngon quá. Thịt kho chắc chắn sẽ ngon.
Chúng ta cũng ăn cái này. Cá sốt đỏ chắc chắn cũng ngon. Thêm một phần lớn và đậu phụ tây thi nữa. Đến thành phố nhất định phải ăn món này. Tiểu Thầm chưa ăn phải không? Tôi ăn rồi, hồi nhỏ sống ở Chư Thành mấy năm. Thẩm Tiêu nhàn nhạt giải thích. Hôm nay anh ta đến đây để hợp tác với công an điều tra vụ án. 1 năm trước, có một kẻ giết người tâm thần hàng loạt trong thành phố. Đặc biệt là phụ nữ trẻ. Hiếp dâm trước rớt, cho nên quân khu đặc biệt phải tới anh ta. Hỗ trợ công an các thành phố phá rất nhiều vụ án khó khăn. Chu Tấn và Ngụy Trương Thành hôm nay vừa nhận được Thẩm Tiêu. Đến khách sạn Quốc Doanh đón gió rửa bụi cho anh ta. Đồng chí Thẩm từng sống ở các thành phố. Anh không phải người Kim Thành sao? Tôi từng bị lạc khi còn nhỏ, rơi vào Chư Thành. Thẩm Tiêu vô tình ngẩng đầu lên. Tầm mắt vừa vặn rơi vào bên cạnh Đường Niệm Niệm. Sói con, cái này cho bạn ăn. Ngon lắm. Sói con, bạn đi rồi, không còn ai đưa mình vào núi chơi nữa. Mình không nỡ bỏ bạn. Sói con, nếu họ còn bắt nạt cậu thì quay lại đi. Tôi sẽ. Thẩm Tiêu nhìn khuôn mặt quen thuộc này. Nói chung với cô gái trong trí nhớ của anh ta. Đường Niệm Niệm cảm thấy một tầm nhìn. Đột nhiên quay đầu đối đầu với Thẩm Tiêu. Nhìn cái gì? Chưa từng thấy người đẹp sao? Ha ha ha, thịt không ngon quá. Đánh giá 5 sao. Đường Niệm Niệm ăn no thỏa mãn rời đi rồi. Ngụy Trương Thành và Chu Tĩnh nhìn nhau. Họ đều là người qua đây. Đôi mắt và vẻ ngoài của Thẩm Tiêu vừa nhìn là nhớ mùa xuân rồi. Tầm nhìn vẫn rất tốt. Cô gái ăn thịt đó đẹp làm sao? Toàn bộ hành trình đều không tìm được ai đẹp hơn. Đó là bữa ăn này. Bình thường người ta sợ không nuôi nổi. Đồng chí Thẩm, anh biết cô gái đó. Vâng. Sao anh không chào cô gái đó? Sau một thời gian dài, Chu Tĩnh và Ngụy Trương Thành đối mặt nhau. Bối rối hơn, nhìn cô gái kia xem. Hình như là không biết Thẩm Tiêu. Đường Niệm Niệm trở về Đường thôn, đến nhà đại đội trưởng. Bài kiểm tra tuyển dụng của cháu thế nào? Chưa thi. Hồng Hạnh, con dậy rồi, mẹ sẽ nấu mì trứng cho con. Hồng Hạnh là con gái của đại đội trưởng, là một trong những cô gái tốt nhất ở Đường thôn. Nhưng anh ấy muốn cưới chủ nhà của làng Từ Hiên Xuân Dung bên cạnh. Cả bà ấy và chồng đều không đồng ý với cuộc hôn nhân này. Nhà họ đều sẽ bị ảnh hưởng. Và con trai thứ hai trong quân đội, sau này thằng trước cũng sẽ bị liên lụy. Vậy con không ăn. Con không hiếu thảo. Bố và mẹ coi như nuôi con vô ích. Bố mẹ đến sẽ nói cắt đứt quan hệ với con được không? Đường Hồng Hạnh đột nhiên quỳ xuống, ôm chân mẹ cô gái cầu xin. Mày muốn chọc giận mẹ mày à? Chúng ta đã làm việc chăm chỉ để nuôi dạy con trong 19 năm. Vì một người đàn ông phải cắt đứt quan hệ với cha mẹ. Mày không phải người. Vậy thì con không thể rời xa anh ấy. Mẹ coi như con sinh ra đã chết, chưa từng nuôi con. Con ngốc à? Đàn ông tốt hơn còn nhiều, có thể có cha mẹ tìm cho con. Đừng nói điều này trước mặt bố con. Cha con sẽ rước con. Đường Niệm Niệm không ở lại. Về nhà. Đúng lúc gặp phải tên ngốc này nhảy tường ra ngoài. Chị muốn đi tìm Hà Quốc Khánh. Chuyện của tôi cô không quản được đâu. Ha ha, Đường Niệm Niệm, sao cô không chết đi? Đáng lẽ cô phải chết từ 17 năm trước. Đồ đàn bà độc ác. Cô không thể thấy tôi sống tốt. Đường Niệm Niệm không để ý. Hắn từ không gian lấy ra một con gà, chuẩn bị làm gà hầm nấm để ăn. Ôi, mãn kinh. Nhà anh ngày nào cũng làm thịt. Mấy ngày nay mỗi lần dân làng đi ngang qua nhà Đường, nước dãi đầy miệng. Niệm Niệm học kỹ năng săn bắn từ cha tôi, đánh được rất nhiều gà lôi. Nhà anh có giàu không? Có cách nào làm giàu không? Đừng giấu mọi người. Không, tất cả đều là làm lụng mà ra. Đâu có con đường làm giàu. Nói về làm giàu, tôi biết. Có một người họ hàng ở Thanh Sơn. Họ nói trong làng có một người tài giỏi, đan tất rất giỏi. Tên này tan làm thì chỉ đan tất. Một đêm có thể làm 5 đến 6 đôi, mang đến thành phố bán một đôi 1 tệ 1 xu. Một đêm có thể kiếm được 5, 6 tệ. Nhiều thế, thật giả vậy? Tất nhiên thật rồi. Người thân của tôi cùng làng với anh ấy. Người đàn ông có năng lực này còn mua 2 chiếc máy xúc cho dân làng. Làng họ hiện có 3 máy xúc. 3 người đó cứ như ngày nào cũng đi nhặt tiền vậy, kiếm được tiền máy xúc trong 1 tháng. Giọng nói của người đàn ông rất ngưỡng mộ. Hắn cũng muốn một cái máy xúc, nhưng anh ta không thể rút tiền gốc. Máy xúc rất nhiều tiền một cái. Mọi người đều kích động, nếu có thể có một cái, 1 năm là có thể làm 100 vạn hộ. 138 phải được thanh toán đầy đủ. Người thân tôi đã hỏi rồi, người ta không thanh toán. Hơn nữa số lượng máy xúc đó không nhiều, không tiện làm đắt như vậy. Ai trả nhiều tiền thế? Trái tim kích động của mọi người bỗng nhiên lạnh đi. Ở nhà đừng nói 138, ngay cả 38 cũng không lấy ra được. Chưa thể thanh toán bằng tín dụng. Cái này ai mua được không? Đường Niệm Niệm nghe được cuộc thảo luận của dân làng ở cửa. Tôi nghĩ thứ này có vài mảnh khóe. Cô kiếp trước từng đến thăm bảo tàng công nghiệp vớ ở Chư Thành. Trong số đó có máy xúc tay từ những năm 70. Loại máy này hiệu quả rất kém, nhưng nó đã đặt nền tảng vững chắc cho ngành công nghiệp gạch Chư Thành. Cô muốn làm mấy chục máy. Đẩy Đường thôn cùng nhau làm giàu, sao lại ăn thịt? Đố ngốc này. Bán 2 con thỏ kiếm được 5 đồng.
Chỉ có 2 đồng 5 một con, người thành phố xem nhẹ quá, đổi ta đi bán, chắc chắn có thể bán được 3 đồng một con bé này thật buông thả. Bà Đường vẫn cảm thấy tức. Một con thỏ mất 5 đồng, 2 con là một con, ta có thể mua 20 bao diêm và 10 cân muối. Ngày mai ta nấu cơm, đừng làm nữa. Chị gái vừa trốn thoát để tìm Hà Quốc Khánh, con nói cả đời chỉ lấy hắn. Không đồng ý thì chị chớt. Nó còn muốn chạy trốn, gan to bằng trời, bảo nó đi giặt. Giặt xong rồi, bà già này xử lý nó. Mẹ ơi, con đã tìm được người mai mối rồi. Tìm một cái rắm, con bé này bây giờ lấy cái chớt đe dọa bà già này. Bà già chỉ coi như nuôi một con sói mắt trắng, nói với nó và Quốc Khánh đời này đều không thể. Hoặc là nghe ta sắp xếp kết hôn, hoặc là chớt. 2 con đường để nó tự chọn. Cơn giận của bà Đường vẫn chưa nguôi, hướng từ Kinh Phượng mắng, không được cho nó ăn cơm, ăn xong bữa tối. Đường Nghiệm Nghiệm mang theo đi dạo bên ngoài tiêu hóa. Cửu Cân đang nấp cột trên đường đi. Buổi tối hắn ăn quá nhiều, súp gà ngâm cơm ăn bà bát. Hắn còn ăn một cái chân gà nữa, cuối cùng còn dùng súp gà ngâm mồi ăn. Vỏ nồi trong bụng đều lên hết rồi, ngựa ăn gì? Ăn kẹo, Cửu Cân hơi ác ý. Nhìn hai. Muốn nghe chị hạ môn, sau đó thì sao? Nói đi, không còn nữa. Em không nấc nữa. Chị hai có phải chị chữa khỏi không? Hỏi ngựa ăn gì là được rồi. Mê mơn, chị ơi, tại sao ngựa ăn gì cũng có thể chữa khỏi? Đường Nghiệm Nghiệm cũng không biết tại sao, dù sao cũng có thể trị được, phải hỏi đột ngột mới có hiệu quả. Phải nói tiếng phổ thông ăn cỏ, cô cũng không biết. Chị ơi, chúng ta đi đâu vậy? Ra bờ sông xem có cá lớn không? Đường Nghiệm Nghiệm đi về phía bờ sông, theo trí nhớ của cô. Tối nay có chuyện xảy ra, lúc này Đường Hồng Hạnh khóc lóc chạy đến bờ sông nhỏ. Vừa cãi nhau với bố. Bố nói hoặc là chớt, hoặc là kết hôn với người đàn ông mà ông ấy trừ Xuân Vinh. Cô ta không muốn lấy ai cả, Xuân Vinh kiếp sau lại làm vợ anh. Đường Hồng Hạnh dứt khoát nhảy xuống sông. Một tiếng tủng, cả người chìm trong nước. Chị hai có cá lớn. Chị ơi, nhanh lên, cá lớn đang chạy. Chị ơi, em về nhà lấy lưới. Cô bé vừa định chạy, nhìn thấy chị gái thân mến, lấy ra một cái lưới đánh cá như một trò ảo thuật. Chị hai, ít nhất 100 cân. Phơi thành cá khô có thể ăn 1 năm, cuối cùng cũng kéo lưới lên bờ. Ánh trăng mờ, chỉ nhìn thấy một cục đen lớn trong lưới. Cửu Cân nóng tính, bận rộn kéo lưới ra để bắt cá lớn. Mẹ ơi, tóc dưới Cửu Cân đều dựng đứng rồi. Linh hoạt nhảy lên người Đường Nghiệm Nghiệm. Sao cơ thể không ngừng nghỉ, chị Hồng Hạnh. Là chị Hồng Hạnh. Chị Hồng Hạnh nhảy xuống sông rồi. Hồng Hạnh, im đi. Bà muốn cả làng biết là Hồng Hạnh đã nhảy xuống sông. Nhảy xuống sông không phải là vinh dự, nếu để người ta biết con gái tìm chết vì chủ nhà, sau này còn có người đàn ông nào dám cưới. Lúc này Đường Nghiệm Nghiệm cõng Đường Hồng Hạnh trở về. Khóc cái gì thật xấu hổ. Tìm cái chết vì một người đàn ông, tao đã làm việc chăm chỉ để nuôi dạy mày trong 19 năm. Đây là cách mày trả ơn cha và mẹ mày. Đại đội trưởng mặt đen chỉ vào Đường Hồng Hạnh thấp giọng mắng. Đừng tưởng nhảy sông là có thể uy hiếp ta. Xuân Vinh, cả đời này mày đừng mong lấy nó. Anh hai của mày đang trong quân đội, anh ba làm việc trong thành phố. Chẳng lẽ mày muốn hại cả nhà cùng mày xui xẻo? Đại đội trưởng đang tức giận. Kết hôn với chủ nhà chắc chắn sẽ ảnh hưởng đến tương lai của con trai và cháu trai. Hắn không thể nhất thời mềm lòng hại cả nhà. Không, xin thành toàn con có thể đoạn tuyệt, sẽ không liên lụy đến anh hai và anh ba. Trong trái tim mày, Xuân Vinh so với cha mẹ, anh trai và cháu trai của bạn đều quan trọng hơn sao? Mày muốn đoạn tuyệt. Đại đội trưởng trong lòng rất đau, cả nhà không thể so sánh với một người đàn ông. Con cái khửu tay hoàn toàn đưa ra ngoài. Bố ơi, con sẽ hiếu thảo, con chỉ muốn sống với anh Xuân Vinh. Hắn cũng không muốn địa chủ. Bố, không phải trước đây bố cũng từng khen anh Xuân Vinh sao? Hắn có thể làm không được đội mũ địa chủ không được. Chiếc mũ này là một ngọn núi lớn. Bất cứ ai ở bên anh ta sẽ bị đè chết. Chiến binh không thể lật người. Hồng Hạnh, đừng nhầm lẫn. Cưới Xuân Vinh, con sẽ phải sống cả đời khổ sở đấy. Con không sợ khổ, con nguyện ý cùng anh chịu khổ. Chị hai, tại sao chị Hồng Hạnh lại phải chịu khổ? Cửu Cân nhỏ không hiểu. Khổ có gì ngon? Cô không muốn ăn chút nào. Cô chỉ muốn ăn thịt ăn đường. Tình yêu khiến người ta mù quáng. Bác ba, chị Hồng Hạnh một cái gân, mù quáng rồi. Trừ khi bác trói chị ấy mỗi ngày, chị ấy sẽ nhảy xuống sông. Để nó nhảy, lão còn sợ nó không nhảy được. Bác ơi, đừng nói chuyện giận dữ, có chuyện gì đó xảy ra. Bác ơi, đừng cho chị Hồng Hạnh xem mắt nhé. Đợi đến giữa tháng 10 sẽ có tin tốt. Tháng 10 có tin tốt gì? Thiên cơ không thể tiết lộ, dù sao cũng là tin tốt. Tin tốt liên quan đến quốc thái dân an. Bác ơi, bác cháu tôi đi. Bây giờ cháu không còn là Đường Nghiệm Nghiệm như trước nữa. Đường Nghiệm Nghiệm nhớ là tháng 10.
Nhà nước sẽ tuyên bố sự sụp đổ của 4 người đó. Kỳ thi tuyển sinh đại học sẽ tiếp tục vào năm sau mở cửa. Loại bỏ nhãn hiệu nông dân giàu có vào năm sau và từ đó không có sự khác biệt về thành phần. Ngày hôm sau, bác Ba mang đến một giỏ trứng. Bà Đường hơi tâng bốc. Không phải năm không lễ hội tặng cái gì, mau lấy về cho Niệm Niệm và Cửu Cân ăn. Đêm qua là nhờ có họ. Bác Ba nhìn dáng vẻ của bà già. Chỉ biết là hai cô gái về nhà không nói. Bà đã nói với bà Đường về chuyện tối qua. Gia đình không cần phải giấu. Thảo nào tối qua về quần áo đều ướt hết. Hỏi nó cũng không nói gì. Hồng Hạnh sao lại ngốc như vậy? May mà không sao. Bà Đường giật mình. Trong lòng cho Đường Niệm Niệm một tiếng mắng. Nhảy đi cứu người cũng dám đi. Nếu có chuyện gì thì sao? Hồng Hạnh quá cứng đầu. Cô đừng cho nó xem mắt nữa. Dù sao tuổi cũng không lớn. Ở nhà 2 năm. Chờ cho đến khi sức mạnh của nó tan biến. Xuân Vinh không còn trẻ nữa. Chắc chắn không đợi được 2 năm. Chờ nó cưới người khác. Hồng Hạnh sẽ bỏ cuộc. Tôi và Lão Đường cũng nghĩ vậy. Yêu thương con cái đều là nợ nần. Muốn mỏ mấy đứa con đều là đến đòi nợ. Hồng Hạnh cô gái này ngoại trừ cứng đầu, những thứ khác đều tốt. Rắc rối hơn nhiều so với Ngũ Kim của nhà tôi. Bác Ba được an ủi một cách thần kỳ. Bà vào nhà liền nhìn thấy Đường Ngũ Kim. Trong nhà có 2 cái khóa, cửa sổ phía sau cũng bị khóa. Rõ ràng Đường Ngũ Kim cũng đã gây rắc rối ở nhà. Nghĩ vậy đi, con gái anh ta có vẻ tốt hơn Đường Ngũ Kim. Ha ha ha. Ăn cơm xong Đường Niệm Niệm lại muốn vào thành phố rồi. Đường bà lại đây nói con mỗi ngày vào thành làm gì? Con có việc nghiêm túc. Con vẫn có thể có việc nghiêm túc. Đừng suốt ngày nhìn thấy Chư Thành Tề ra nhìn chằm chằm con. Đừng để người ta bắt thóp con. Gia đình Tề sắp xui xẻo rồi. Bà Đường đảo mắt. Quá lời để tranh luận. Giấy chứng nhận của Tề Quốc Hoa và Dương Hồng Linh có thể làm thăng chức lập tức. Ngày tháng càng ngày càng tốt. Làm sao có thể xui xẻo? Niệm Niệm lại vào thành. Có phải trong thành phố đã tìm được người tốt rồi không? Mấy tuổi rồi, làm gì? Vào thành phố làm việc lớn, đối tượng không vội. Đàn ông bình thường không xứng với tôi. Ha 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 ha. Niệm Niệm này không biết lựa mình. Cho dù là xinh đẹp, nhưng rốt cuộc chỉ là một cô gái nông thôn. Còn muốn tìm cán bộ thành phố không được. Giám đốc nhà máy để người kiểm tra đi. Giám đốc nhà máy gọi thư ký gọi sư phụ Từ đến đây. Sau 10 phút, Từ sư phụ bỏ công cụ và linh kiện xuống. Ngạc nhiên với giám đốc nhà máy, ai đã xử lý cái này? Độ chính xác hoàn toàn mỏng, tốt hơn của sư phụ Vương. Tất cả đều đạt tiêu chuẩn. Cái này mỗi một cái, độ hoàn thiện đều giống nhau. Không tệ. Tay nghề này rất giỏi, phải là thợ cấp 7 trở lên. Từ sư phụ rất kích động, anh ta làm kiểm định chất lượng 30 năm. Mắt rất rõ. Tuyệt đối không nhìn nhầm, giám đốc Vũ bây giờ tin tôi đi. Trước kia là tôi thiếu tôn trọng. Cô Đường là cứu tinh của tôi. Sư phụ cấp 7 này là ai vậy? Giám đốc Vũ, tôi biết nhiều hơn một cựu công nhân cấp 7. Ngoài ra còn có thợ máy và thợ điện. Nếu giám đốc nhà máy có nhiệm vụ cần kỹ thuật cao, tôi có thể giúp. Nhất định vừa nhanh và tốt. Thật sao? Đồng chí Đường, họ có thể đến Jessica làm việc không? Tiền lương và phúc lợi hoàn toàn cao nhất trong toàn bộ quá trình. Họ không tiện đến làm việc, nhưng có thể giúp việc. Nếu đồng chí Tiểu Đường không đi làm, tiền lương, tiền thưởng, những thứ này không dễ làm nữa. Giám đốc nhà máy có thể cho tôi một cái biên soạn. Tiền thưởng tiền lương gửi cho tôi sẽ chuyển cho họ. Đường Niệm có ý tưởng. Trên phên câu đều nghĩ xong, nếu người trong làng đồn thổi, vậy thì cô lấy một cái bát cơm sắt về. Bà Đường ước tính có thể khoe khoang nửa tháng, nhưng tôi không thể đến làm việc mỗi ngày. Cũng chỉ xử lý các phôi có độ chính xác cao. Nó cũng có thể giúp giải quyết các vấn đề kỹ thuật. Đồng chí Đường, nếu cô không báo cáo mỗi ngày, tiền lương chắc chắn không thể được gửi theo thời gian làm việc. Trả bao nhiêu tiền lương cấp 7 là 118 tệ. Cô không đến làm việc, tôi sẽ gửi cho cô 98 tệ. Tiền thưởng và lợi ích đều không thay đổi. 98 tệ, tôi làm việc rất vất vả, một tháng chỉ có 18 tệ. Cháu gái có thể kiếm được 98 tệ mà không cần đến làm việc. Cái này còn có cái gì thiên lý? Giám đốc, tôi không chỉ làm việc trước đây, tôi là tài năng kỹ thuật quý giá. Đường Niệm không hài lòng. Chỉ có 98 tệ, cô cũng có thể đến nhà máy móc tiến lên. Lô linh kiện này tôi sẽ xử lý xong. Đừng nhắc đến chuyện này nữa. Đồng chí Đường, đừng vội, tôi chưa nói xong đâu. Lương mỗi tháng là 98 đồng, nhưng mỗi khi cô vượt qua một vấn đề kỹ thuật, tất cả đều có tiền thưởng. Số tiền được xác định theo độ khó. Tối thiểu 50 thì sao? Được rồi, Đường Niệm Niệm từ nhà máy móc Jessica đi ra, lại đến nhà máy sản xuất bông. Lần trước nghe nói có thể đăng ký hôm nay. Ai bảo cô đăng ký? Chú tôi. Đường Niệm Niệm thuận miệng tạo ra một người chú. Lần này tuyển 2 vị trí, có một cái đã vào đất liền rồi, là con gái của giám đốc của nhà máy sản xuất bông. Còn một chỗ nữa rất nhiều người cướp, nhưng chỉ có một giám đốc nhà máy. Không ai muốn đắc tội, cứ để mọi người đến thi. Mỗi người, ai thi đậu thì coi như của người đó. Thứ Tư tuần sau 9:30 sáng thi. Đừng đến muộn, kết thúc đăng ký. Đường Niệm Niệm đến khách sạn Ma Trại. Thịt kho lần trước không ăn đủ, cô muốn ăn thêm 2 phần nữa. Không ngờ lại gặp lại Thẩm Tiêu.
Cô gái có thể cùng bán không? Được rồi ha ha. Cô ơi, cô làm việc gần đây à, không đi làm. Giọng điệu Đường Nghiệm Nghiệm lạnh nhạt, cô không thích nói chuyện với người lạ. Đặc biệt là khi ăn thịt. Cô gái, hãy thử món ăn của chúng tôi, thịt vụn rau tuyết này rất ngon. Cô ấy không ăn rau tuyết. Thẩm Tiêu đột nhiên nói câu, hắn nhớ rõ Niệm Niệm ghét nhất chính là rau tuyết. Chỉ khi rau tuyết làm nhân mới ăn. Làm thành món thì không ăn một miếng. Đường Nghiệm Nghiệm ngẩng đầu lên, nhìn chằm chằm vào Thẩm Tiêu, làm sao anh chàng này biết cô không thích ăn rau tuyết? Vừa rồi miệng của cô dính một ít rau tuyết, bạn đã kẹp nó ra rồi. Đường Nghiệm Nghiệm không nói gì, tập trung cúi đầu ăn cơm. Cô gái này khó theo đuổi. Đồng chí Tiểu Thẩm, nếu không đổi một cô khác đi.